Và qua cái mục tiêu chương trình này thì tôi mong muốn là mọi người có những cái kỹ năng và cái hiểu biết cơ bản để làm thế nào để thể khởi nghiệp, bắt đầu một cái kinh doanh, một cái doanh nghiệp định hướng theo sứ mệnh. And also I want you to develop some kind of capability to put together your own teams. Và bên cạnh đó thì cũng hy vọng phải giúp được mọi người phát triển những kỹ năng có thể xây dựng được một cái đội nhóm riêng của mình. And also I want you to develop some kind of capabilities to build a network through this seminar. Và cũng qua cái chương trình này tôi cũng muốn mọi người có thêm được kỹ năng để xây dựng được một cái mạng lưới, những cái network để mà có thể trong cái việc kinh doanh của mình. But most important thing is I want you to have some kind of knowledge and skills to develop your own version of a business plan. Và điều quan trọng nhất, mục tiêu chính của chương trình là muốn giúp cho các anh chị hãy phát triển được những kỹ năng và kiến thức để viết được một cái kế hoạch kinh doanh riêng của mình. Next slide, please. So for the next 4 weeks, some subjects gonna be very basic, and some subjects gonna be a little bit of academical, but I want you to have all those knowledges through this seminar, and some of the subjects and topics you already be acquainted with. But still, you need to go through these principles and processes to develop a good và trong business plan. những cái chương nội dung mình học sắp tới sẽ có những cái nội dung khá là cơ bản và hầu như mình đã quen thuộc, và cũng có những cái nội dung có hơi tính học thuật, nhưng mà tổng quan thì tất cả đều để giúp mục đích là để giúp mọi người có thể phát triển được cái kỹ năng là xây dựng một cái kế hoạch kinh doanh hoàn chỉnh. Can you hit the one more time? Enter to look at the great. So what is the ET business? I said ET business is entrepreneurial transformation. Vậy thì doanh nghiệp ET ở đây mình đang nói là gì? Thì tôi muốn nói là doanh nghiệp ET nghĩa là Entrepreneurial Transformation, nghĩa là biến đổi khởi nghiệp. So what are you trying to transform to your business? That's the question. Vậy thì tôi đang muốn biến đổi cái điều gì qua cái doanh nghiệp hay là cái việc kinh doanh của bạn? So in the bottom of the slide, you can see the person Matt Tunahek, who is the pioneer of business as a mission. He said that business as a mission is demonstrating what the kingdom of God is like in the context of a business. Và mọi người nhìn vào cuối cái slide, mọi người sẽ thấy một cái câu nói của ông Matt Tunahek. Thì ông là một trong những người tiên phong về việc kinh doanh như một sứ mạng. Thì ông nói là kinh doanh như một sứ mạng thể hiện một cái bức tranh về vương quốc của Đức Chúa Trời, nhưng ở trong bối cảnh kinh doanh. So I hope everybody knows what the Lord's Prayer is. Sorry. Yeah. Lord's Prayer. Lord's Prayer. Lord. The God's Prayer. Yeah. In the scripture in the Matthew. Hy vọng mọi người biết cái đại mạng lệnh ở trong Matthew. In the Lord's Prayer, the Lord says, told us, my Father's kingdom come, and the Father's will be done on earth as it is in heaven. Và Đức Chúa Trời nói trong mà Chúa đã nói trong cái đoạn mình nói là để nước Cha được đến như đất trên đất như trời. Trong lời cầu nguyện của Chúa Giêsu. So ET business is what
the God's plan in heaven, trying to transform that into earth Yeah. as a business. Yeah. Thì doanh nghiệp ET với khái niệm là những gì mà Chúa muốn biến đổi ở trên vương quốc, thì cũng mang những mong muốn sự biến đổi đó vào trong cái việc là trong mô hình kinh doanh, những cái doanh nghiệp. So ET business is trying to transform the God's plan and God's will in the earth as a business in terms of social, economical, and environmental and spiritual transformation. Yeah. Thì doanh nghiệp ET muốn mang chuyển tải những cái ý muốn của Đức Chúa Trời, những kế hoạch của Đức Chúa Trời vào trong những cái bối cảnh doanh nghiệp hay là kinh doanh ở trong mọi lĩnh vực, từ xã hội, kinh tế. So ET business are trying to impact on the people and the nations with your business. Thì doanh nghiệp ET là mong muốn có tạo ra những cái tác động ảnh hưởng đến con người cho đến xã hội qua cái doanh nghiệp của bạn. So the ET business is about the real, viable, and profitable and sustainable business. Yeah. Thì doanh nghiệp ET là về những doanh nghiệp có tính thực tế, khả thi, mang lại lợi nhuận và có sự bền vững. This is a very important thing. So when you start the ET business, and most of the business as a mission businesses failure coming from this. Yeah, và đây là cái câu chủ chốt mà rất là quan trọng khi mà bắt đầu cái doanh nghiệp ET, bởi vì hầu hết những cái doanh nghiệp mà thất bại thì sẽ có những cái sự vấn đề liên quan tới những cái điều được nhắc đến trong cái câu thông điệp này. Their business may focus on the missional side of it, but never focused on the business side of it. Yeah. Khi nào nói về doanh nghiệp kinh doanh như một sứ mệnh, thì đôi khi là doanh nghiệp đó có thể tập trung quá nhiều vào cái khía cạnh là sứ mệnh, hay là những cái sứ mệnh nhưng mà không tập trung đủ cho đến cái khía cạnh là kinh doanh. So it is very important to build a business which is profitable and sustainable. Yeah. Cho nên rõ ràng là rất là quan trọng để xây dựng một cái doanh nghiệp mà vừa mang lại lợi nhuận và vừa bền vững. Okay, next slide, please. So again, I'm going to emphasize one more time. The ET business is all about from the foundation of Kingdom of God and the build a profitable and sustainable business. Yeah. Thì tôi muốn nhắc lại nữa về nền tảng của doanh nghiệp ET là bắt đầu từ nền tảng là vương quốc của Đức Chúa Trời, và tạo ra những cái doanh nghiệp vừa có lợi nhuận vừa bền vững. And then trying to influence and impact on the economic and social and environmental and spiritual in terms of the kingdom perspective. Yeah. Và từ đó mong muốn tạo ra những cái tác động ảnh hưởng cho đến nền kinh tế, xã hội, cho đến môi trường hay là thuộc linh, thì qua cái ảnh hưởng của vương quốc. And also through the business, the ET business foundation is through the business trying to evangelize the people. Yeah. Và qua cái nền tảng của doanh nghiệp ET đó thì có mục tiêu là cũng truyền giáo cho con người. Okay, next slide, please. So ET business is teamwork. Yeah. So you're not doing the ET business alone. Yeah. Thì doanh nghiệp ET là một cái công tác của đội nhóm, bạn không thể làm việc làm cái doanh nghiệp ET đó một cách đơn độc hay là một mình. So
when you start your ET business, there will be a bunch of people helping your business, like a financial expert, the business area advisors, and industry experts, and some missionaries, and as well as the local missionaries, or the management advisors. All these kind of advisors will help your business. Yeah. Cho nên khi mà bạn bắt đầu khởi nghiệp một cái doanh nghiệp theo mô hình ET này, sẽ có một nhóm các những đội ngũ từ những nhà truyền giáo cho đến những chuyên gia trong lĩnh vực kinh doanh sẽ hỗ trợ bạn khởi nghiệp trong theo cái mô hình ET này, từ chuyên gia các trong lĩnh vực, chuyên gia ngành nghề, chuyên gia tài chính, những cái chuyên gia nhân sự, hay là những nhà truyền giáo, hay những chuyên gia ở trong địa phương. Yeah. Next slide. So before. Yeah. Okay. I will just explain it. There is one missing slide there. So okay. This one? Or... Yeah. I'm sorry. Let's go back. Okay. Okay. Sure. Yeah. This one shows how the actual ET business started it and grow. Yeah. Và cái slide này là một cái ví dụ cho thấy một cái hình thức một cái kiểu mẫu doanh nghiệp ET đã được bắt đầu khởi động như thế nào và đã phát triển như thế nào. So this one's actually started it with a bunch of short-term missionaries went to Haiti, the country Haiti. Dạ, và cái ý tưởng cái doanh nghiệp kinh doanh này đã bắt đầu được như là được bắt đầu bởi những người là truyền giáo ngắn hạn tại Haiti. And when they visit Haiti, they saw the local the people making a flower basket from the bark of a palm tree. Yeah. Và khi mà cái đoàn một vụ này những một vụ này họ đi đến Haiti thì họ thấy người dân địa phương đang làm những cái giỏ hoa từ cái vỏ cây cọ. So they get the business idea when they visit Haiti, and they started Haiti Sherry Project. Yeah. Và những cái nhóm người này họ đã nhìn thấy cái ý tưởng kinh doanh từ cái việc giỏ hoa làm từ cây cọ này, và họ đã khởi động cái mô hình kinh doanh dựa trên cái ý tưởng của Haiti này. So they get the help from the advisors and the entrepreneurs on the financial side of support, and product distribution support, and establishing the companies. So they get the help from the bunch of different areas of experts. Yeah. Và để mà bắt đầu cái doanh nghiệp này thì họ đã tiếp nhận sự trợ giúp và hỗ trợ về từ những cái cố vấn và những cái doanh nhân, về từ việc là hỗ trợ tài chính cho đến thiết lập công ty, phân phối sản phẩm, đến nói chung là cố vấn cho để việc khởi nghiệp cái doanh nghiệp này. So also they get the help, some coordination from the local, Và đồng thời thì họ cũng nhận được sự hỗ trợ, phối hợp từ những cái nhà truyền giáo địa phương tại Haiti. Wow. And their sales and marketing is gonna done by the second generation young professionals. So they do the marketing and sales, and eventually their product went to Home Depot, which is a mega size the building supplier. Yeah.
Và cái việc mà bán hàng và thực hiện cái đạt được cái doanh số thì sẽ được thực hiện bởi những cái chuyên gia trẻ, từ việc bán hàng, tiếp thị cho đến thương mại và phân phối. Thì cái sản phẩm này đã được đưa vào phân phối tại Home Depot, là một cái chuỗi phân phối thương mại rất là lớn tại Mỹ. So on the bottom of the slide, there is a link. So if anybody interested in the reading more details of this Haiti Sherry project, then go to that link. Yeah. Và ở dưới cái slide này có một cái đường link video, và nếu mọi người có ai muốn nghiên cứu thử xem qua cái kinh doanh này thì có thể nhấn vào xem video đó, họ sẽ có những câu chuyện về cái mô hình kinh doanh này. Okay, next slide. Okay, so when you start the ET business, you're gonna get some help from the ET forum. One is advisory support, and the other one's financial support. Yeah. Nên khi anh chị khởi nghiệp theo mô hình ET thì anh chị sẽ nhận được những cái sự hỗ trợ từ ET forum. Thứ nhất là về hỗ trợ tư vấn, cố vấn, và thứ hai là về hỗ trợ tài chính. Like I explained, you will get the support from the different kind of advisors in different Và như tôi đã nói thì bạn sẽ nhận được sự hỗ trợ từ những cái nhà cố vấn khác nhau, từ nhiều cái lĩnh vực khác nhau. And also you will get some support through the business incubation centers in different countries. Và đồng thời thì bạn cũng sẽ nhận được những sự hỗ trợ từ cái trung tâm vườn ươm tạo doanh nghiệp. And also you will get some support, some training and workshop through the various ET forums and workshops. Các anh chị cũng sẽ nhận được những cái sự hỗ trợ về đào tạo và huấn luyện qua những cái hội thảo hay đào tạo của ET. So if you are interested in getting some help, then you ask Professor Lim. Yeah. Cho nên là nếu anh chị có nhu cầu nhận được sự giúp đỡ thì có thể liên hệ với giáo sư Lim. And you will also get some financial support, but you need to discuss with Professor Lim to get these kind of support. Yeah. Và anh chị cũng có thể nhận được cái sự hỗ trợ về tài chính, nhưng mà để nhận được cái sự hỗ trợ tài chính thì cần phải liên hệ với giáo sư Lim để mà nhận được cái loại hình thức hỗ trợ này. So in order to get the financial support, you need to write your business plan and submit that business plan. Và để nhận được cái hỗ trợ tài chính thì anh chị cần phải viết ra một cái kế hoạch kinh doanh hoàn chỉnh và trình lên cái kế hoạch kinh doanh tài chính đó. Kế hoạch kinh doanh đó. We will look at your business plan, whether attainable, then we'll decide whether we'll provide the financial support or not. Yeah. Và chúng tôi sẽ xem xét cái hoạch kinh doanh đó, xem nó có đủ tính có mang lại đủ lợi nhuận và có tính bền vững hay không, rồi chúng tôi sẽ duyệt cho những cái khoản về hỗ trợ tài chính sau. So there are some requirements to get these help. You need to talk to Professor Lim. Yeah. Và sẽ có những cái yêu cầu và tiêu chí nhất định để nhận được cái loại hình về hỗ trợ tài chính này. Thì nếu anh chị có nhu cầu thì hãy liên hệ với giáo sư Lim. Okay, next slide, please. This is a ET planning cycle, and this is a iterative cycle. So from the beginning to the end, there is a no end. You keep doing this until you build a successful business. Yeah. Và đây là một cái chu kỳ lập kế hoạch ET điển hình, và nó theo cái tiến triển là tiếp nối, và nó sẽ lặp lại đến, nó sẽ không có điểm dừng cho đến khi nào các anh chị có được một cái kế hoạch kinh doanh hoàn chỉnh.
So you start with the strategic country analysis, which is, for example, if you want to start your ET business in Cambodia or other countries, then you need to analyze what that country's environment is. Yeah. Rồi bắt đầu là bằng việc là phân tích quốc gia chiến lược. Ví dụ như các anh chị muốn bắt đầu cái doanh nghiệp đó, kinh doanh đó ở đất nước Campuchia hay bất cứ nơi nào chẳng hạn, thì cần nghiên cứu về những cái đặc tính, đặc thù của cái quốc gia đó. You develop the strategic business plan, and also you need to develop a mission analysis plan. So combining these, the business side of the plan and also missional side of the plan, combining these two, then you get the initial strategic master ET plan. Yeah. Và sau đó thì các anh chị cần lập ra một cái kế hoạch kinh doanh chiến lược, và bên cạnh đó là những cái phân tích về sứ mệnh hay là sứ mệnh chiến lược, và kết hợp hai cái khía cạnh kinh doanh và khía cạnh sứ mệnh này thành một, thì sẽ có một cái kế hoạch chiến lược tổng thể ban đầu. Now, once you develop the initial plan, then you go through a bunch of reviews and feedbacks. Then you finalize the plan. Yeah. Và có từ cái kế hoạch tổng thể này thì các anh chị sẽ đi vào cái tiến trình đánh giá giữa các bên liên quan, từ phản hồi từ khách hàng hay là các bên liên quan, để mà đúc kết được cái kế hoạch chiến lược tổng thể cuối cùng. So the planning cycle, this planning cycle, most important thing is you need to keep modifying the plan based on the feedback from the customers and feedback from the missionaries and feedback from the other professionals. So you keep modifying your business plan. That's the most important thing. Yeah. Và điều quan trọng của cái chương trình lập kế hoạch này đó là các anh chị sẽ liên tục điều chỉnh, sửa đổi dựa trên phản hồi khi mà trong quá trình mình thực hiện. Thì đó là cái chìa khóa của cái chu kỳ lập kế hoạch này. Okay, next please. So to start the ET business, then you need basically two different skills. Để bắt đầu cái khởi nghiệp cái mô hình ET này thì mình cần có hai cái kỹ năng cơ bản. Basically you need to have the entrepreneurial skills and the spiritual leadership skills. Về cơ bản nền tảng thì anh chị cần có cái kỹ năng về khởi nghiệp kinh doanh, và thứ hai là kỹ năng về lãnh đạo thực linh. So as I explained it before, the ET business requires the business side of the skills, and at the same time the missional side of a spiritual leadership skills. Yeah. Như tôi đã nhấn mạnh lúc trước thì cái mô hình kinh doanh ET nó có cái khía cạnh của cả khía cạnh kinh doanh trong đời thường, và những khía cạnh về sứ mệnh như là những cái lãnh đạo của thực linh. So I guess you guys already gone through the leadership skills sessions with the Dr. Cho the last month. Tôi thấy là mọi người đã đi qua những cái rất là sâu, rất là chi tiết với tiến sĩ Cho từ tháng trước về những cái kỹ năng lãnh đạo. And next month during the May, you're gonna have some sessions with the Dr. An regarding the biblical foundation of ET business. Yeah. Và trong tháng tiếp theo là tháng 5, các anh chị sẽ cùng học từ tiến sĩ Han để nói về những cái kinh doanh, những cái bản kinh doanh hay kiểu sứ mệnh. So on top of these two business side and spiritual side basic skills,
on top of these basic skills, you need to have another skill, which is the building a relationship skills. Yeah. Và bên cạnh hai cái khía cạnh kỹ năng chính về kinh doanh và lãnh đạo thuộc linh thì bên cạnh đó nữa thì anh chị cũng cần có những cái kỹ năng về xây dựng xã hội, kỹ năng xã hội và xây dựng mối quan hệ. So I think you already get into this building relationship skills with Dr. Cho last month. Yeah, và tôi biết là các anh chị cũng đã đi qua cái phần kỹ năng xây dựng mối quan hệ với tiến sĩ Cho tháng vừa rồi. But don't forget, even though you have these skills, but the foundation of building your ET business is these three things: the entrepreneurial mindset, and also dependence on God, and the conviction to evangelization. Yeah. Yeah. Vậy cũng hãy ghi nhớ là dù mình đã biết những cái nền tảng về kỹ năng này thì cũng cần có cái nền tảng quan trọng, đó là tư duy khởi nghiệp, sự nương cậy nơi Chúa và tinh thần thôi thúc truyền giáo. Okay, next slide, please. So before you start your ET business, you need to ask yourself whether you are ready to start this long journey. Yeah. Và trước khi anh chị quyết định khởi nghiệp cái doanh nghiệp ET này của mình thì hãy đặt câu hỏi cho chính mình là mình có sẵn sàng để khởi đầu nó trên một cái hành trình rất là dài, hành trình dài sắp tới. And you need to ask yourself how your business is gonna transform that area and the people and the culture in the area where your business is gonna be in. Yeah. Và cũng hãy đặt câu hỏi cho bản thân về những điều như là cái doanh nghiệp của bạn sẽ muốn biến đổi những cái lĩnh vực nào, cái lĩnh vực của cái doanh nghiệp bạn. Yeah. And also you need to ask yourself how you're gonna impact the people around you with your business. Và cũng hãy tự hỏi bản thân và làm thế nào doanh nghiệp của bạn sẽ có thể tác động, ảnh hưởng đến những người xung quanh qua doanh nghiệp của bạn. Again, the core of ET business is demonstrating what the kingdom of God is like in the context of business. Yeah. Và cái nòng cốt của cái doanh nghiệp ET đó là bày tỏ cái bức tranh về vương quốc của Đức Chúa Trời như thế nào trong cái bối cảnh doanh nghiệp hay là kinh doanh. Okay, next slide, please. Okay, so there are some challenges in doing ET business. Yeah. Và có những cái thách thức nhất định khi mà bắt đầu cái doanh nghiệp ET này. I explained it before. If you are not focused on the sustainable and profitable business, then the ET business will. Như tôi đã nhớ mạnh lúc trước là nếu bạn không tập trung vào cả khía cạnh nào là mang lại lợi nhuận và bền vững thì có khả năng cao là sẽ thất bại trong cái việc doanh nghiệp ET này. So most of the ET business or business as a mission business, they are getting some subsidies from the churches and other supporting organization, and at the same time, they are not making any profits. Yeah. Vì hầu hết những cái doanh nghiệp ET này kinh doanh như một sứ mệnh, họ nhận được cái sự trợ cấp tài chính từ các tổ chức hay là từ hội thánh, một cái mục vụ nào đó, nhưng mà họ lại không mang lại những cái lợi nhuận để mà lợi nhuận mang lại. So these are the kind of challenges
and you must think when you're trying to start your own ET business. Dạ, và đây là một trong và đây là những cái thách thức mà cần lưu ý đến khi mà nghĩ về việc là bắt đầu cái doanh nghiệp ET. There are some other challenges, like different country has a different regulatory and legal compliance, and also a different country has a different culture. So these are the kind of challenges you need to think about. Dạ, và bên đó còn có những cái thách thức về cái sự khác biệt về pháp luật và quy định ở mỗi đất nước, như là rủi ro về những cái khác biệt về văn hóa mà mình cần phải lưu ý đến. Okay, next slide, please. This one is an actual business. It failed. Probably this photography business is in I think in Thailand. The owner trying to start the business in Thailand, providing a high quality photography to the tourist. Ở đây là một cái câu chuyện từ một cái doanh nghiệp thất bại ở Đông Á, hình như là ở Thái Lan. Thì cái người này họ muốn khởi nghiệp cái doanh nghiệp cung cấp những cái ảnh chất lượng cao cho khách du lịch. And what happened to the business? The business never really produced significant revenues. So they do not make any money out of that business. Yeah. Và vấn đề của doanh nghiệp này đó là họ đã không có được một cái khoản doanh thu đáng kể nào, cho nên là họ đã không mang lại một cái khoản lợi nhuận nào hay là doanh thu nào đáng kể từ cái doanh nghiệp kinh doanh của họ. But there are not many customers to buy their products. So without the customer, there will be no business. Yeah. Và cũng không có quá nhiều khách hàng để mà cung cấp được cái sản phẩm này của họ, và nếu mà không có khách hàng thì không thể có một cái doanh nghiệp thành công được. So what we need to learn from this failure, you need to do a very thorough market analysis before you start your business. Yeah. Và cái bài học rút ra từ cái kinh nghiệm từ doanh nghiệp này đó là cần hãy có những cái nghiên cứu rất là kỹ lưỡng và sâu sát về thị trường của mình trước khi bắt đầu một doanh nghiệp. Okay, next please. The second case is the coffee farm in Haiti. Yeah. Và cái trường hợp thứ hai là một cái trang trại cà phê ở Haiti. The Haiti is one of the countries that produce a very good quality of coffee, like Vietnam. Yeah. Và Haiti là một cái quốc gia đã có sản xuất những cái cà phê rất là chất lượng, giống như là nước Việt Nam vậy. So the missionaries they went to Haiti and trying to start the coffee farm in Haiti. Yeah. Và một nhóm những người truyền giáo họ đến Haiti và đã muốn bắt đầu một cái trang trại cà phê ở Haiti. So they set up the kind of cooperative business, and they trying to help the local missionaries and pastors through their business. Và họ đã thành lập cái doanh nghiệp này như một cái dạng hợp tác xã và muốn giúp cho các mục sư và những người truyền giáo ở địa phương. But after they start the business, the suppliers and the local suppliers, they trying to deal with other big buyers. Nhưng mà vấn đề xảy ra là khi mà cái doanh nghiệp này thực hiện thì những cái nhà mà cung cấp cà phê địa phương, họ đã khi mà được thành lập rồi thì họ đã muốn thương lượng với những cái người mua lớn hơn, những cái người mua hàng lớn hơn. And at the same time, those local missionaries
who supposed to help this business, they left the country. Yeah. Và đồng thời thì những cái nhà truyền giáo mà họ đáng lẽ là người hỗ trợ chính cho cái doanh nghiệp này, họ cũng đã rời khỏi đất nước. So what we have learned from this failure. Yeah. Một trong những điều mà chúng ta có thể rút ra được từ cái thất bại của cái kinh doanh này. Every business has to have a very compelling motivation. Yeah. Thì mỗi cái hình thức kinh doanh đều cần phải có một cái động lực, nói chung là rất là thuyết phục. But this Haiti coffee farm didn't have the motivation at all, so that's a failure. Yeah. Và đối với trường hợp là trang trại cà phê Haiti này thì họ không có một cái động lực rõ ràng nào, thì đó sẽ dẫn đến cái sự thất bại trong doanh nghiệp. So this is just a simple two cases of a failure, and everybody learn from the failure. So you need to look at these things before you start your own business. Yeah. Và đây là hai cái tình huống ví dụ cho cái sự thất bại trong doanh nghiệp, và tất cả chúng ta đều có thể học hỏi từ những cái thất bại, cho nên là hãy xem xét và cân nhắc kỹ những cái vấn đề này để khi mà bắt đầu một doanh nghiệp. Okay, next please. So I will just go over very quickly and briefly what the business plan looks like. And we're gonna go over more detail in the last session. Dạ, và tôi sẽ đi qua rất là tổng quan và sơ bộ về một cái kế hoạch kinh doanh. Okay, next please. When you look at the right-hand side of a cartoon, the first one, on your head, everything looks perfect. Yeah. But in reality, that's not perfect. There is a bumps, ups and downs, and there is a deep, so in your head, everything's perfect, but in reality, there is not. So that's why you need to develop the business plan, trying to mitigate getting into this slump. Yeah. Và chúng ta nhìn ở hình hoạt họa ở bên phải, chúng ta thấy là một cái kế hoạch ban đầu chúng ta luôn luôn là nó khá là bằng phẳng và không có quá nhiều cái sự trở ngại hay những cái thách thức. Nhưng mà trong thực tế rõ ràng là cái trong thực tế mọi thứ sẽ diễn biến rất là biến động, trũng như đến những cái thách thức. Thì việc mà chúng ta có thể làm đó là có một kế hoạch kinh doanh mà có thể giảm thiểu được những cái biến động đó, những cái thách thức đó. So the Eugene Kleiner, who is the founder of Kleiner Perkins Venture Capital Firm in the Silicon Valley, which is one of the biggest the venture capital firm in Silicon Valley area, he said that idea may sound great, but when you put down all those ideas and details and numbers into the paper, then it may start to fall apart. Yeah. Và Eugene Kleiner là một cái nhà đầu tư mạo hiểm mà cũng như là sáng lập một cái quỹ đầu tư mạo hiểm rất là có tiếng và quy mô ở Silicon Valley. Thì ông có một cái câu nói là một ý tưởng ban đầu nghe thì có vẻ hay, nhưng khi bạn bắt đầu viết xuống những chi tiết và con số, viết xuống giấy thì mọi thứ sẽ bắt đầu trở nên rời rạc. So never think about this perfect word. The new reality is this kind of a word. Yeah. Cho nên đừng bao giờ nghĩ về một cái bức tranh rất là đẹp, chỉ là một cái đường thẳng, nhưng mà trong thực tế thì sẽ có rất là nhiều cái sự biến động và nhấp nhô. Okay, next please. So the purpose of developing a business plan is
I'm emphasizing one more time. Yeah. Và cái mục Yeah, go ahead. Sorry. Mục đích của kế hoạch, mục đích để việc có một kế hoạch kinh doanh thì tôi sẽ nhấn mạnh lại một lần nữa. So you have a great idea of this flying bicycle in your head, but before you actually riding this flying bicycle and not knowing what's ahead of your road. Translate. Ok. Ví dụ như là cái câu chuyện của cái hình hoạt họa bên đây, ví dụ bạn có một cái ý tưởng đó là đó là một cái chiếc xe đạp có thể bay, nhưng mà nếu như mà không đoán được, nếu bạn không dự đoán có một cái kế hoạch rõ ràng về cái đường chạy của nó sẽ dừng đến khi nào thì nó sẽ dừng. So trying to forecast what's in front of you on the road, you need to do a lot of this kind of what if kind of analysis during the developing your business plan. Yeah. Cho nên là điều bạn có thể làm đó là dự đoán trước những cái gì mà sẽ có mặt ở trên cái đường chạy này, những cái điều sẽ có trong tương lai về những cái đường chạy này, và có những cái phân tích thấu đáo nhất có thể về những cái dự đoán đó. So once you've done all these different areas of what if analysis, then you putting all these together into these kind of structures. Yeah. Và khi mà bạn đã có được tất cả những cái phân tích cần thiết về những cái điều này thì bạn sẽ đặt nó vào một cái cấu trúc để mà nó hình thành ra một cái kế hoạch hoàn chỉnh. So this is a very simple structure. The business plan, the first one is executive summary and the company description, products and services, and the marketing plan, management plan, financial plan, and then some other details of appendices. These are the need to put your ideas into it. Yeah. Và bên trái đây là một cái kế hoạch kinh doanh rất là đơn giản và cơ bản, bắt đầu từ về như là tóm tắt dự án, mô tả công ty, sản phẩm và dịch vụ, những cái kế hoạch về tiếp thị, kế hoạch quản lý, kế hoạch tài chính hay là những cái phụ lục khác. Thì hãy cố gắng đặt những cái ý tưởng của mình vào trong cái mẫu kế hoạch kinh doanh này. Okay, next please. So these are the things you need to put it into the executive summary, and executive summary is normally 2-3 pages long, no more than this. But sometimes you can go a little bit, expand a little bit of it, but not long. But most important thing is you write this executive summary at the end of everything you develop it, then you write the executive summary. Và trước hết là về cái phần tóm tắt dự án thì nó sẽ thường bắt đầu khoảng 2 đến 3 trang và không hơn như vậy. Nếu mà hơn thì chỉ hơn một tí thôi. Và cái phần tóm tắt dự án này bạn sẽ bắt đầu viết khi mà sau khi đã xong tất cả những cái ý tưởng khác, và mình sẽ viết vào lúc vào cái thời gian cuối cùng khi mà đã có hết những cái ý tưởng và build up những cái phần khác rồi. So this is a very important thing. The goal of the executive summary is to get the investor to read your business plan, not to get the investors to give you money. Yeah. Và mục tiêu của cái phần tóm tắt dự án này đó là khiến cho nhà đầu tư muốn đọc tiếp cái kế hoạch của bạn, mà không phải là để nhà đầu tư đưa tiền cho bạn. So the executive door to let you meet the investors. Yeah. Và cái phần tóm tắt dự án giống như là một cái cánh cửa đầu tiên để có thể giúp bạn có thể gặp được nhà đầu tư hay không. So I myself started at the startup in the Silicon Valley, and I wrote up my company's business plan, and I submitted that business plan
probably 70, 80 different venture capital firms. Okay. Như là tôi đã như là bắt đầu một cái kế hoạch kinh doanh tại Silicon Valley, và tôi đã từng gửi cái kế hoạch kinh doanh đó cho khoảng 70, 80 cái quỹ đầu tư mạo hiểm nào đó. And half of the business plan, I never got the response at all. Yeah, và khoảng phân nửa cái kế hoạch kinh doanh mà tôi gửi đi đã từng là không nhận được phản hồi nào hết. So when you submit your business plan, don't expect you're gonna get the money from the investors. Nên khi mà bạn trình một cái kế hoạch kinh doanh của mình trong một cái quỹ nào đó thì đừng kỳ vọng là sẽ có được ngay cái tiền từ những cái nhà đầu tư. So again, I'm gonna emphasize one more time. This executive plan, executive summary, is the first step for the investors have interested in your business plan to read beyond the executive summaries. Yeah. Và cái phần tóm tắt dự án này một ít là để khơi dậy cái sự hứng thú, cái sự quan tâm của nhà đầu tư trước khi mà họ đi đến những cái phần khác. So to read those two sample business plan I gave you and how they write their version of executive Cho nên summary. là mọi người hãy tận dụng và xem kỹ cái mẫu kế hoạch kinh doanh mà tôi đã gửi ra, và hãy xem những cái mẫu mà thành công mà họ đã làm. And we will discuss more detail in the fourth week, end of this session. Và chúng ta sẽ thảo luận kỹ và chi tiết hơn về cái mẫu kế hoạch đó vào phần kết thúc của cái phần này, cái phần kết thúc của hội, cái phần cuối tháng này. Okay, next slide. So the second chapter of your business plan gonna be a company description, and in this section, you describe briefly what your company legal form is, and what's the goal look like, and what kind of industry your business is in, and how you're gonna fund your startup money, and what kind of ownerships are, and where your companies are located in. All these things very simply described in this company descriptions. Và phần tiếp theo sau phần tóm tắt dự án là cái phần mô tả về công ty, sẽ liên quan tới những cái như là loại hình của doanh nghiệp của bạn là gì, bạn sẽ gây quỹ cho bắt đầu khởi nghiệp như thế nào, hay là những cái như là về hình thức sở hữu, những là địa điểm công ty của bạn ở đâu, hay là đây là tất cả những cái ý mà nó sẽ bao gồm trong cái phần mô tả công ty. Okay, next please. Products and services chapter. In this section, you describe what kind of products or services your company is providing, and your company is gonna solve, and what are the proprietary features of, if any, your product will have, and what's the competitive advantages your companies are gonna have, and all these things, along with the your business model, you need to describe in this section. Và phần tiếp theo là cái phần nói về sản phẩm dịch vụ, về những cái dịch vụ mà công ty của bạn cung cấp, và những cái vấn đề mà sản phẩm dịch vụ đó có thể giải quyết được, hay là bất kỳ bất kỳ tính năng độc quyền nào mà có thể mang lại lợi thế cạnh tranh cho sản phẩm dịch vụ của công ty bạn. Và những cái phần chi tiết hơn thì sẽ nằm ở những cái phần sau. Okay, next slide. So this this section probably one of the most important sections in your business plan. Và đây có lẽ là một trong những cái phần quan trọng nhất ở trong cái kế hoạch kinh doanh của bạn.
And even though your business is going to be a mom and pop kind of a small size business, you should do the market analysis and you should develop the marketing strategy. Yeah. Và kể cả khi công ty của bạn có thể là quy mô nhỏ thì bạn cũng cần phải thực hiện phân tích về thị trường của mình và có một cái chiến lược tiếp thị. Okay, I think some of you may heard about the SWOT analysis. Yeah. Thế nghĩa là một số chúng ta đã nghe qua nhiều về phân tích SWOT. I think during the Dr. Cho's session, these SWOT analysis. Yeah, right? Nghĩa là trong cái phần yes, he did. Yeah, he did. Okay, so we will discuss more detail later on. Thì chúng ta sẽ nói thêm về chi tiết ở phần sau, và phần này chúng ta chỉ đi qua về tổng quan sơ bộ thôi. And next, please. This management plan is actually how you're gonna put together your the teams, and how you hire the people, and how you can organize your companies. All these things you put it into this section. Yeah. Và ở trong cái phần tiếp theo là phần kế hoạch quản lý, thì ở đây bạn sẽ nói về cách làm thế nào bạn sẽ huy động cái đội nhóm của mình, sẽ tuyển dụng nhân lực hay là những cái đội ngũ quản lý, thì tất cả những cái phần này đều đã nằm trong cái phần kế hoạch quản lý. So again, the guy Eugene Kleiner, when he evaluate the business plan, first thing he looking at is your team. Go ahead, translate. Và cái ông Eugene Kleiner này ở trong cái sáng lập của quỹ đầu tư mạo hiểm, thì ông đã nói là cái việc đầu tiên mà ông sẽ lượng giá cái kế hoạch kinh doanh của bạn, đó là ông sẽ nhìn vào cái đội ngũ của bạn trước hết. So he said he invests in the management, he invests in the people, not the idea. Yeah. Thì ông nói là ông đầu tư vào cái việc quản lý, đầu tư vào những cái con người của cái doanh nghiệp đó, không phải là những ý tưởng. Okay, next slide, please. In the previous plans, in the previous sections, that deals with the idea and products and the market. But in this section, in financial planning sections, this deals with the numbers and the money. Yeah. Ở những cái phần trước thì nó sẽ tập trung vào những cái như là sản phẩm, về thị trường, về những cái dịch vụ. Thì trong cái phần này, cái kế hoạch tài chính sẽ tập trung vào những cái con số, những con số và tập trung vào tiền. So in this section, you need to put how you're gonna gather the resources, actually money, to start your business. So startup cost, and how you're gonna use that money, and you need to do some break-even analysis. Go ahead. Yeah. Và trong cái phần kế hoạch tài chính này, nó sẽ bắt đầu từ những cái như là bạn sẽ huy động cái nguồn chi phí, nguồn vốn khởi nghiệp thế nào, và cái chi phí khởi nghiệp ban đầu là gì, và từ cái vốn bạn có thì bạn sẽ sử dụng, và cái nguồn vốn sẽ như thế nào, và cái đó là bên cạnh đó là phân tích khi nào hòa vốn, phân tích hòa vốn. So some of you may know what this break-even analysis is, and maybe some of you may develop a profit and loss statement, cash flow statement, and balance sheet. If you don't know these terms, and I want you to
dig in the internet and trying to get familiar with these terms. Có thể là một số người trong các anh chị đã biết qua về các phân tích hòa vốn này, hay là từng những cái làm những cái bảng cân đối kế toán, hay là những cái dòng tiền dự kiến đó, thì mà nếu mà chúng ta chưa biết về những cái thuật ngữ này thì hãy cố gắng lên internet để tìm hiểu về những cái thuật ngữ này trước. So without these kind of knowledges, you cannot operate your business. Và nếu mà không có những cái kiến thức về những cái tài chính này thì bạn không thể nào vận hành cái doanh nghiệp của mình được. So we don't have a time during these sessions to explain what this break-even analysis is, and what is the profit and loss statement and cash flow statement and balance sheet. So you need to do a little bit of the study on these terms, and later on we will go directly into these statements and looking at what kind of items you need to look at when you start your business. Yeah. Và trong cái phần tiếp theo thì mình sẽ nói kỹ hơn, chi tiết hơn về những cái dạng bảng về tài chính này, và mình sẽ biết cách làm thế nào để đâu là những cái bảng loại hình, cái loại mà phân tích tài chính mà mình cần tập trung khi mà bắt đầu cái doanh nghiệp khởi nghiệp của mình. Next, please. In this slide, I think this probably most of you for the first another version of this is another version of the simplified business plan. So before this slide, there is the regular kind of a business plan structure, but if you don't have enough time, then you use this simplified version. Và đây là một cái bảng về mô hình kinh doanh mà có thể là một cái gì chúng ta sẽ thấy lần đầu tiên. Thì đây là cái bảng được đơn giản hóa từ một cái kế hoạch kinh doanh dài và hoàn chỉnh. Thì nếu mà chúng ta không có thời gian để làm một kế hoạch kinh doanh hoàn chỉnh mà dài bao nhiêu trang đó, thì mình có thể sử dụng mà xem qua cái bảng mô hình kinh doanh này, kế hoạch kinh doanh này. So this called the business model canvas, and this composed of with the of 9 items, and each items I put the details of what to write under these 9 items. So from this point on, you need to practice using this model canvas as a sample. And once you identify 9 items, then you can develop your business plan. Yeah. Và trong cái phần gọi cái này là business model canvas, là một cái mô hình kinh doanh, và nó có bao gồm 9 cấu phần. Thì tôi đã để ra những cái câu hỏi để cho chúng ta biết những cái thông tin chúng ta sẽ để vào từng cái phần, những cái thông tin này là gì. Và bắt đầu từ bây giờ chúng ta nên tập làm quen với việc sử dụng cái mô hình kinh doanh này. Yeah. So I put the details of each items. So for the next 4 weeks, please the practice using this the model canvas. And if you have your business ideas, then put your idea into this business model canvas. Và đó thì trong những cái phần học tiếp theo, chúng ta hãy cố gắng thực tập sử dụng cái mô hình kinh doanh này và đặt những cái ý tưởng của mình vào từng những cái cấu phần trong cái mô hình kinh doanh này. Then with these foundations, with these identified 9 items, you can plug
each of these into your business plan structure. Yeah. Và với từng cái cấu phần của cái mô hình kinh doanh này thì bạn đã fill được hết những cái thông tin vào, thì bạn có thể dần dần ráp nó vào cái kế hoạch kinh doanh hoàn chỉnh của mình. So once you develop your own version, then you can send it to me, and I will look at it. I will review it and give you your comment. Yeah. Và khi mà các anh chị đã làm được một cái phiên bản không cái bản business model cá nhân này của mình rồi, thì có thể gửi cho tôi và tôi có thể sẽ đưa ra những cái nhận xét phản hồi cho mình. Okay, next please. Ý ơi. Yeah. Cho chị hỏi cái được không? Tại chị Yeah. có câu hỏi. Yeah. Can we have one question before we continue? Sure. Yeah. Dạ, chị hỏi đi ạ. Ok, cái business model canvas nè, nó còn những cái mà nó có những cái list. Cái research thì mình sẽ fill ở đâu? Yeah. Yeah. Sorry. Yeah, we have one question. We have other things like the limitation or assumption of the market, something where can we fill in this business model canvas? Yeah. Oh, that the limitations. What kind of limitations? Is that the market related, yes, or is the customer related, or where? Oh, see, yeah. I when you ask me, and then I can make one more box, that the limitation of the market and also the customer and also competitor. Yeah, the if that's a customer related limitation, then you can put that limitation under customer segments. Oh, see. Hi. Okay. Yeah, I know that. And if that's, yeah, the some market related limitations, then you can put the either customer relationship or channels. Yes. Okay. So yeah, thank you. If that limitations is like your price kind of limitations, then you can put the that limitation under cost structure, and Yes. maybe under revenue streams. Okay. Oh, yeah, I see. Thank you. Yeah. Cảm ơn câu hỏi của chị Elisa. Thì chị Elisa hỏi về nếu mà có những cái giới hạn về thị trường hay khách hàng thì mình sẽ ở đâu, thì trả lời là ví dụ như những cái giới hạn về khách hàng thì chúng ta có thể đặt ở cái phần là customer statement. Những giới hạn về giống như là về thị trường có thể đặt ở trong cái phần mục về channel hay là customer relationship. Mà nếu với giới hạn về giá hay sản phẩm thì mình có thể đặt vào cái phần là cost structure hay là revenue stream. But if the limitation doesn't apply any of these, then you don't have to put that limitation into this structure. Yes. Put into, or no, you don't have to put the limitation in this canvas structure. Yeah. Okay. Và nếu như cái phần giới hạn của chúng ta nó không có thuộc vào những cái phân mục ở đây thì chúng ta cũng chưa cần phải bỏ vào những cái bảng business model này. So again, this model canvas is a very simplified version of the business plan. So it doesn't cover everything. Yeah. Okay. Và cái business model này nó là một cái bản được đơn giản hóa từ cái kế hoạch kinh doanh, cho nên là nó sẽ không bao quát hết tất cả mọi cái thông tin. Yeah. Okay, next please. This one's like I said, when you submit the business plan, what we're trying to evaluate is whether your business plan is related to good business and at the same time has a good mission. That's what we're looking for.
And the ET business may have a good business side, but bad mission, or good mission side, but bad business. We are not looking at those things. Và khi mà các bạn khi mà bạn trình lên cho chúng tôi về kế hoạch kinh doanh của mình thì chúng tôi sẽ đánh giá về khía cạnh là doanh nghiệp và sứ mệnh, thì xem là doanh nghiệp có tốt hay không và sứ mệnh có tốt không, và nếu như một trong hai cái không tốt thì chúng tôi sẽ không tiếp tục như là xét duyệt nó. So when you submit the business plan, what we're looking at from your business plan is whether your idea or your business is marketable and executable, and whether it is feasible. Those are the things that we are looking at from your business plan. Yeah. Và khi mà chúng tôi xem qua kế hoạch kinh doanh của bạn, khi bạn trình lên, chúng tôi xem là cái ý tưởng kinh doanh của bạn có thể bán được ra thị trường hay không, có thể thực hiện hóa được hay không, hay là có những khả năng hay không, thì đó là những gì chúng tôi sẽ nhìn qua đầu tiên khi mà đánh giá các kế hoạch kinh doanh của bạn. And when you developed your version of a business plan, these numbers here is just a suggestion. It's so not too much bogged down on these numbers. Okay. Yeah. Thì khi mà bạn phát triển cái kế hoạch kinh doanh của riêng mình thì đây là những cái cấu phần ở trong kế hoạch kinh doanh đó và những cái trang ước chừng cho từng cái phần, cho nên là cũng đừng quá bị bận tâm bởi những cái số trang cụ thể cho mỗi phần. Okay, next please. I think this is the end of module 1, and I'm quoting some Harvard Business School professor, William Sarman. He said, business is like a chess. Oh, yeah. So to be successful, you must. So that means you should expect some kind of a bump ahead in on your road. Yeah. Vậy để kết thúc cái phần 1 thì tôi muốn trích dẫn một cái câu nói của ông William Simon đến từ một giáo sư từ trường kinh doanh Harvard. Thì ông nói là việc kinh doanh giống như một cái ván cờ, và để thành công thì mình cần dự đoán trước một cái bước đi, như những cái chỗ trũng hay là gồ ghề trước mắt. Okay, so this concludes the first module, and anybody has any questions so far? Yeah. Và đây là đã tóm tắt kết lại cho cái phần 1. Thì đến bây giờ mọi người chúng ta có câu hỏi gì không ạ? You put all the tax aggregated number on the bottom, and you subtract from the gross revenue, subtract the tax amount, then that's the profit after tax. Oh, I so see. That's how you show your tax in your profit and loss statement. Oh, I see. I get your point. Okay. Yeah. Thank you. So you actually need to look at the actual profit and loss statement where you can put that tax amount. Yeah. Okay. Yes. Noted. So noted. I think when you look at the some samples in this lecture material, and you can see where you can put the tax amount. Yeah. Okay. Yes, noted. Any other questions? Có câu hỏi gì khác trước khi bắt đầu tiếp không? Okay, so let's start. Next slide. Yeah. Mình sẽ bắt đầu quay lại. Okay. Yes. Am I speaking too large sentences? Too much?
It's to still translate? it's still okay. It's not too complicated. Okay. Yeah. So if you cannot capture everything what I said, then let me know. I will shorten Yeah, the sentences. sure. I will ask you again if I can. Okay. All right. Thank you. Then let's start the second session. Okay. And in this section, we're gonna discuss about how you can generate the business and how you can generate the ideas and how you can validate whether that is a good idea or bad ideas. Okay, so we're gonna go through some practices and how you can generate the ideas. Yeah. Và trong phần 2 này thì mình sẽ bắt đầu bằng việc là làm thế nào để phát triển và xác thực ý tưởng đó. Đó là một ý tưởng kinh doanh hay hay là đó là ý tưởng tồi không hay lắm. Rồi mình sẽ thực hành cái việc làm thế nào để phát triển và xác thực ý tưởng đó. Okay, next. This shows the business planning startup process framework, and when you look at the right hand side, it start with the generating the ideas and putting together people's and doing some market analysis, and you put the develop the business model and then actually execute all these plans. So these are the framework we're gonna follow when you start the your business. Yeah. Yeah. Và mà mình nhìn tay phải đó một cái về lập kế hoạch kinh doanh, một cái mô hình lập kế hoạch kinh doanh, thì đó là một cái hình tam giác đi từ dưới lên trên, thì ở dưới đáy rồi mình sẽ bắt đầu nền tảng là từ cái ý tưởng, và sau đó là từ những cái con người trong đội nhóm, và từ đi lên là thị trường, sản phẩm, và đó là cái mô hình lập kế hoạch kinh doanh mình sẽ đi theo trong cái phần này. And when you look at the left hand side, the first four things is the resources you need to put together to start your business. Yeah. Okay. Nếu mình nhìn qua bên tay trái, mình sẽ thêm 4 cái ý đầu tiên, đó là 4 cái nguồn lực mà mình cần phải quy tụ khi mình bắt đầu một cái doanh nghiệp. Then the next sixth thing is actually a strategy you need to develop to actually start your business. Yeah, và 6 cái phần tiếp theo là 6 cái phần liên quan tới chiến lược mà mình cần phải có khi mà mình bắt đầu vận hành cái kinh doanh đó. So the idea and the team, the people are the foundation of your business. It's very important. Yeah. Thì ý tưởng và con người theo cái mô hình này thì đó là cái nền tảng cho doanh nghiệp của bạn. Okay, next please. This shows top 20 the reasons that the startup fails, and the 42% of a startup failed because there is no market. Yeah. Và đây là 20 cái lý do hàng đầu vì sao khởi nghiệp thất bại. Thì đầu tiên những cái chiếm 42% lớn nhất đó là không có nhu cầu của thị trường cho sản phẩm của công ty đó. And the second largest failure is the ran out of the money. Yeah. Và lý do thứ hai lớn nhất đó là hết tiền. And the third one is you do not have a right people. Yeah. Và lý do thứ ba đó là mình không có những cái con người đúng trong cần cho thành công. So the look at these the different the failure reasons for failures, and the learn from these failures, and when you start your business, do not go the same path. Yeah.
Vì đây thì đây là những cái lý do hàng đầu mà mình có thể học hỏi từ đó, và khi bắt đầu một cái doanh nghiệp kinh doanh của mình thì hãy cố gắng đừng đi lại những con đường này của những cái người đã từng thất bại. Okay, next please. Just to stop there. Just to stop. Yeah, just to stop here. Okay. So if I show these 4 different pictures to you, then what kind of business ideas are you going to get from these 4 pictures? Yeah. Nếu tôi cho các anh chị xem 4 cái hình này thì mà mọi người mình hãy đoán được đây là ý tưởng kinh doanh gì dựa trên 4 hình này. F&B. Anybody guess? Yeah, cafe, coffee, cafe. Coffee? Yeah, Coffee shop? Yeah, takeaway, maybe premium. Okay. Gourmet. Okay. Coffee for officer. Okay. Yes. All right. So actually, this is the how the Starbucks coffee started it in China. Và đây là cách một cái vườn cà phê đã bắt đầu ở Trung Quốc. Okay, you can show the rest of the slide. Okay. So the ideas, business ideas, you can get from everywhere, from everyone. Sorry, can you repeat it? Okay, so you can get the business idea from anybody and everywhere. Yeah. Vậy thì bạn có thể có được, nói chung là mình có thể có được những cái ý tưởng kinh doanh từ bất kỳ ai và từ bất kỳ ở nơi nào. So the Starbucks guy, he traveled somewhere in Shanghai, and he went to the Chinese tea shop, and he saw the Chinese young people, they drink the local coffees. So he got the idea to expand the Starbucks coffee in China. Vậy thì cái ông Starbucks này, ông chủ Starbucks này thì một lần ông đến Shanghai và ông đến một cái tiệm trà địa phương ở Trung Quốc, thì ông thấy những cái người trẻ họ uống rất là nhiều cà phê, những cái ly cà phê ở địa phương, và ông đang nghĩ đến việc là mở rộng thị trường Starbucks sang Trung Quốc. So when you travel and when you go to some places, or when you meet somebody, then you need to always ask yourself these kind of questions and get an idea. Yeah. Vậy thì khi bạn đi đến một cái nơi nào đó, một cái vùng đất nào đó, hay là cái địa điểm nào đó, hay gặp một người nào đó, hãy đặt những cái câu hỏi sau đây để có những ý tưởng. Next, please. There are 4 elements of business ideas, and the first one is whether the business idea satisfies the customers. Thì có 4 yếu tố của một cái ý tưởng kinh doanh. Đầu tiên đó là cái ý tưởng kinh doanh đó có thỏa mãn được khách hàng hay không. So the clear customer value is one of the idea. Giá trị khách hàng rõ ràng đó là một trong những cái ý. And also a successful idea demonstrates how big the market gonna be. Yeah. Và bên cạnh đó thì một cái ý tưởng kinh doanh thành công cũng có thể diễn tải được cái thị trường sẽ có kích cỡ lớn nhỏ như thế nào. And at the same time, the idea should be feasible with the realistic time and realistic resources. Yeah. Và đồng thời thì ý tưởng kinh doanh đó cũng cần có thể thực hiện được và khả thi với một cái thời gian và cái nguồn lực khả thi. So I showed you the cartoon with the flying bicycles before.
Như trước đó tôi có cho mọi người xem cái hình hoạt họa về cái ý tưởng chiếc xe đạp Big Bay. Somebody think that's a good idea. Somebody think that's a bad idea. It depends. Yeah. Một số người có thể nghĩ là một ý tưởng tồi tệ, một số người có thể ý tưởng đó hay, thì đó tùy người nhìn nhận nó như thế nào. So you need to validate those ideas against some criteria. Vậy thì bạn cần phải xác thực những cái ý tưởng đó dựa trên những yếu tố, những cái tiêu chí. So that the flying bicycle may meet the need of a sufficient degree of innovation, but it may not meet the requirement of adequate market size or feasibility or profitability of that idea. Ví dụ như là chiếc xe đạp bay đó nó có thể là thỏa được cái điều kiện là nó đổi mới và sáng tạo, nhưng mà nó lại không thỏa được cái yếu tố và điều kiện như là tính khả thi, hay là một cái thị trường một cái thị trường với kích cỡ phù hợp cho các sản phẩm đó. So when you have idea, business idea, you need to look at whether your idea fits into these four elements. Vậy khi mà bạn có một cái ý tưởng kinh doanh thì hãy xác thực xem là cái ý tưởng kinh doanh của mình nó có thỏa được 4 cái yếu tố này không. So next please. So where are you gonna get the idea? Vậy thì mình sẽ lấy được những ý tưởng từ đâu? You start with the very close, your family and friends. Bạn có thể bắt đầu từ những cái người rất là thân thiết như là gia đình và bạn bè. Your family and friends are the sources providing the ideas. Gia đình và bạn bè của bạn có thể là một cái nguồn, có thể là cung cấp những cái ý tưởng. The good example of the source getting from the friends is the Steve Jobs and the Steve Wozniak who started an Apple company. Yeah, một cái ví dụ cho những cái tình huống thành công và họ đã lấy ý tưởng từ gia đình, đó là ông Steve Jobs và Steve Wozniak là người đã sáng lập ra Apple. And also problems that you have. Yeah. Và đồng thời những ý tưởng có thể đến từ những cái vấn đề mà bạn đang có. And I think some may still use these the shaving the razors called Gillette razor. Yeah. Ví dụ như là một cái sản phẩm mà bạn có thể quen thuộc đó là cái dao cạo Gillette, cái nổi tiếng hơn là một số rất nhiều người đang dùng cái này. And the King Gillette, he used the very traditional shaving knife. Yes, yeah. Like in war zone, like the thing they use. Right. Yeah. And every time he used that, and he cut his face and bleeding. So he was thinking about how to solve that, the cutting his face. Yeah. Thì ông King Gillette là người sáng lập ra cái thương hiệu dao cạo Gillette. Thì ông đã từng sử dụng cái dao cạo truyền thống là con dao. Thì mỗi khi mà ông cạo râu thì ông sẽ thường hay cứa vào mặt và chảy máu. Thì ông đã mong muốn giải quyết được cái vấn đề đó cho bản thân bằng cách làm thế nào để ngưng những cái vết cắt đó không bị cắt vào da nữa. So from that trouble, he invented it, the Gillette razor, which does not cut his face. Yeah. So he got an idea from his problems to make a new product. Yeah. Và từ cái vấn đề đó của bản thân thì ông đã sáng tạo ra được cái dao cạo Gillette rất là an toàn và không có gây tổn thương. Thì đó là cái ý tưởng ông lấy ra từ những cái vấn đề mà ông đang có. And sometimes the ideas you can find from your interest area. Và đôi khi những cái ý tưởng bạn có thể bạn có thể có được từ những cái sở thích mà điều bạn quan tâm. And Tim and Nina Zagat, these two people, they love
travel and they love food, so they tour every restaurants and famous places, and they thought about how they can introduce the best places to eat. So they start the Jagat survey. Và ví dụ này, ví dụ là nhiều người tên là Tim và Nina Jagat thì họ là những người rất là yêu thích thức ăn, cũng như là dạng mà yêu thích ẩm thực, và họ đi đến rất là nhiều cái địa điểm nhà hàng khác nhau, và họ nghĩ đến làm thế nào để mà có thể đưa ra những cái gợi ý về những cái nơi địa điểm ăn uống, thì họ đã sáng lập ra cái Jagat survey. And sometimes ideas are coming from the existing products, and trying to improve that existing product, then you get the new idea. For example, like Ben & Jerry ice cream. These Ben Cohen and Jerry Greenfield, they love ice cream, but they doesn't like the taste. So they trying to improve the ice cream, so they created their own version, Jenberry ice cream. Đôi khi ý tưởng có thể đến từ những cái sự cải thiện từ những sản phẩm đã có. Ví dụ bạn cải thiện từ sản phẩm cũ đã có thì nó thành một cái ý tưởng sản phẩm mới. Ví dụ như là Ben Cohen và Jerry Greenfield thì họ đã sáng lập ra cái hãng kem Ben & Jerry rất nổi tiếng. Thì họ là người yêu thích kem, nhưng mà họ không thích những cái vị kem cũ đã có, nên họ sáng lập hẳn ra một cái thương hiệu kem riêng, những cái sản phẩm mới rất là nổi tiếng. So these are just the illustrations of where you can get your business ideas. Thì đây chỉ là những cái minh họa để minh họa cho mình biết mình có thể lấy được những ý tưởng kinh doanh từ đâu. Okay, next please. Sometimes the ideas just hit your head while you're traveling some areas. Và đôi khi thì những cái ý tưởng tự nhiên nó nhảy và nó lóe lên trên đầu mình khi mình đi đến một nơi nào đó. For example, this guy Leopoldo Fernandez, he visited the United States, and he delivered the pizza to his hotel. So he got an idea and went back to his country, Spain, and he started a telepizza in their country. Ví dụ như là ông Leopoldo Fernandez thì ông đến trong một cái chuyến đi thăm thú đến Hoa Kỳ, thì ông thấy là cái hãng pizza Domino họ có dịch vụ giao hàng đến tận khách sạn của ông, thì ông đã lấy cái ý tưởng đó về đất nước Tây Ban Nha của mình và ông sáng lập ra cái thương hiệu là telepizza. And sometimes ideas are coming from some specialized the village or specialized centers or specialized area. For example, like Fashion Street in New York, or some Dongdaemun Fashion Center in Korea. These are the things you can get ideas. Ví dụ như là đi đến những cái nơi mà chuyên tập trung một cái tụ điểm, một cái gì đó, ví dụ như là phố thời trang ở New York hay là trung tâm thời trang ở Dongdaemun Hàn Quốc, thì những cái nơi mà họ một cái tụ điểm hội tụ những cái chuyên môn một cái lĩnh vực nào đó, thì có thể là một nơi rất là tốt để mình lấy ý tưởng. So sometimes you can get an idea from online. So these are just a few examples how you can get the business ideas. Khi mình có thể lấy cái ý tưởng đơn giản từ mạng online, thì đây là những cái nguồn rất là hay mình có thể lấy được ý tưởng kinh doanh. So next please. These next two slides just to show you an example of how these successful companies get the business ideas, how they get the business ideas. Like everybody knows the Google, Facebook, Amazon, and you can get the ideas same way.
like these guys. So these are Yeah. just the Và trong hai cái examples. slide này thì chỉ đơn giản là những cái câu chuyện thành công của những cái tập đoàn lớn, cách mà họ đã có những cái ý tưởng kinh doanh, và chúng ta hoàn toàn có thể có được những ý tưởng kinh doanh tương tự như cách mà những cái ông lớn như là Google, Facebook hay là Amazon đã làm để có cái ý tưởng cho cái kinh doanh của họ. And the next slide also shows you examples of success stories to build a successful business from their ideas, like Xiaomi, Uber, Dropbox, and Airbnb. All things, all of these founders get an idea from their friends and families, or while they travel other countries. So you can get the same ideas for your business. Yeah. Và đây là cũng thêm một cái những ví dụ những câu chuyện thành công của những cái ông lớn, họ đã thành công được nhờ những ý tưởng đến từ bạn bè, hay là họ đi đến những cái đến nơi này nơi nọ. Đó thì đây là những cái ví dụ mình có thể đọc qua. Okay, next please. This shows you how you generate your business ideas. Yeah. I'm trying to show these different idea generation methods, but we don't have time to go detail into these each of these. But I think during the Dr. Cho's session, he already gave you some practices on the brainstorming. Okay. Yeah. Thì đây là tiếp theo, đây là những cái phương pháp để phát triển ý tưởng. Thì tôi muốn đi sâu hơn, mà tôi nghĩ là cái phần là brainstorming thì chúng ta đã được giáo sư tiến sĩ Cho để hướng dẫn làm rất chi tiết rồi. Đó thì mình sẽ không đi quá chi tiết về những cái phần này. So this brainstorming technique is also most popular techniques to generate the business idea. Yeah. Thì cái phương pháp tư duy động não brainstorming này là một trong những cái phương pháp mà nó phổ biến và nó thông dụng nhất nhưng mà phát triển những cái ý tưởng. So I think Dr. Cho probably shows you these yellow stickies. So use these kind of yellow stickies and do the brainstorming session. Yeah. Thì chắc là tiến sĩ Cho cũng đã cho chúng ta giới thiệu chúng ta qua về những cái mẫu dán giấy nốt, giấy nốt dán màu vàng màu sắc này, để cách để mình phát triển những cái ý tưởng. So one of the technique doing the brainstorming method is using this 5 whys method. Yeah. Một trong những cái kỹ thuật khác để phát triển ý tưởng là sử dụng 5 cái câu hỏi tại sao. So what this means is you ask why 5 times on the same topic. Yeah. Và cái cách sử dụng kỹ thuật này đó là bạn đặt câu hỏi 5 lần tại sao trong một cái chủ đề. Okay, so while you ask 5 whys and getting the answers for each of those 5 why, then you narrow down your ideas. Yeah. Và trong cái quá trình mình đặt 5 câu hỏi tại sao đó thì mình bắt đầu dần gọi là cô đọng lại ý tưởng của mình. And the mind mapping introduce mind mapping techniques. This mind mapping is using graphical techniques to connect same kind of images between these different information. So main mapping is another technique, but this 5 whys method is more popular. Yeah. Nó có bản đồ tư duy mind mapping, nhưng mà cái câu hỏi kỹ thuật câu hỏi 5 tại sao là cái kỹ thuật mà nó phổ biến và nổi tiếng nhất. And the rest of the method you can go into online and the read through. But these social listening and reverse thinking and collaboration. Collaboration is
is trying to use different among peoples trying to collaborate each other and narrow down their opinions. So use one of these methods trying to generate your business idea. Bên cạnh đó thì có những cái công cụ kỹ thuật khác thì mình có thể đọc sâu hơn, ví dụ như là về kỹ thuật hợp tác, tức là nhiều người cùng chung tay vì một cái mục tiêu chung để nghĩ ra những ý tưởng và sau đó là cô đọng dần cái ý tưởng cuối cùng. But I will go into a little bit deeper into a brainstorming technique. So next slide, please. Thì tôi sẽ đi sâu nhất về cái kỹ năng là đi sâu hơn về kỹ năng là tư duy động não, brainstorming. So when you use this brainstorming technique, you need doing brainstorming session. Những cái lưu ý về khi mình làm cái phần tư duy động não, mình cần những cái lưu ý sau đây khi mình làm cái tư duy động não. So the brainstorming can be ineffective when everybody trying to toss their ideas as the best idea. Ý tưởng cái tư duy động não có thể trở nên không hiệu quả khi mà tất cả mọi người đều đang muốn như là đấu tranh để ý tưởng của mình trở thành ý tưởng tốt nhất. And also not always the best idea doesn't win. Và đôi khi thì cái ý tưởng hay nhất thì lại không có thắng được số đông. And most often times, the person who has the loudest voice wins. Yeah. So in that case, his ideas may become a solution, which doesn't in reality. Và trong thực tế thông thường thì có thể là người mà giọng nói to nhất, hay người mà ồn ào nhất sẽ chiếm ưu thế và kiểu như là ý tưởng của họ sẽ là thắng, là ý tưởng hay nhất và nó thành giải pháp cho vấn đề, nhưng mà đôi khi đó không phải thật sự là ý hay nhất. So if you want to get the best result, then you need to perform the brainstorming sessions like these. You need to write first and talk later. Vậy để có cái buổi tư duy động não nó hiệu quả thì hãy làm những cái bài tập thực hiện sau, ví dụ như là viết trước nói sau. That's why most often times during the brainstorming session, you need to use that yellow stickies to write down. Đó là lý do tại sao mà trong những cái phần động não mình sẽ sử dụng những cái giấy nốt dán màu sắc để viết nó xuống, như là ông tiến sĩ Châu có nói. So when you have more than 5 people in that brainstorming session, then you need to control that conversation. So trying to discuss one-on-one conversation rather than everybody trying to start to talk. Nếu mà bạn có một cái bộ động não mà nó nhiều hơn 5 người, hãy cố gắng kiểm soát các cuộc đối thoại và có thể là thảo luận trong những cái cuộc họp một. Bởi vì quá nhiều tiếng nói thì nó không hiệu quả. And also you need to provide or give a opportunity to everybody. So like I said, the loudest voice doesn't mean that his idea is the best. Và mở rộng những cái ý tưởng, cơ hội về ý tưởng cho người khác, bởi vì như tôi có nói thì những cái người mà to tiếng hay là ồn ào nhất thì chưa chắc đã có những ý tưởng hay nhất. So if you efficiently and effectively perform the brainstorming session, then you will get the great result. Và nếu như mà bạn có thể làm được cái phần tư duy động não một cách đúng cách thức và hiệu quả thì sẽ có những cái kết quả rất là tuyệt vời. So next slide, please.
So once you get your business idea through these techniques or method, then you need to validate whether those. Và khi bạn có những cái ý tưởng kinh doanh đến từ những cách thức động não này thì mình cần phải xác thực là ý tưởng đó nó là ý tưởng hay hay ý tưởng tệ. So when you validating different ideas, you need to consider these factors like your own expertise or experience, and the market demand, and the market size, and the competitions, and the solutions, the ideas it's going to be providing to the customers. Với những yếu tố mình có thể xem xét như là về chuyên môn hay là kinh nghiệm, về cái nhu cầu của thị trường, cái quy mô của thị trường, những thị trường hình cạnh tranh hay là cái giải pháp mình đưa ra cho khách hàng là gì. Next, please. And also, you need to consider other criteria, other factors as well, like whether there is a strong barriers to enter to the market. Những yếu tố khác mình có thể phải xem xét, ví dụ như là những cái rào cản khi mà mình gia nhập thị trường. And whether your idea can build a viable business model, which is a profitable and sustainable business. Ví dụ như ý tưởng kinh doanh của bạn có thể xây dựng nên một mô hình kinh doanh khả thi hay không, một cái ý tưởng mà nó vừa mang lại lợi nhuận và bền vững. And how much of money is required to put your idea into business. Và cần tốn bao nhiêu vốn hay bao nhiêu tiền để có thể đưa cái ý tưởng của bạn thành một cái hiện thực trong kinh doanh. And at the same time, you need to consider risk factor. Your idea into business has a very high risk or low risk, so you need to factor in those risks. Bạn cũng đưa vào xem xét cái yếu tố như là cái ý tưởng của bạn nó có rủi ro cao hay là rủi ro thấp. So considering all these factors, and when you validate your business ideas, put all these factors into one place and then validate. And the first step of validating your idea is, next slide. Okay. Vậy thì khi mà có cái yếu tố kinh doanh của bạn thì hãy đưa hết tất cả những yếu tố mình đã nói qua để xem xét tất cả những yếu tố này. Và cái bước đầu tiên để xác thực thì nó sẽ bắt đầu ở cái slide tiếp theo này. You need to validate your idea whether your idea is already in the market. Bước 1 là bạn cần phải xác thực bằng cách là xác định lý tưởng của mình đã có tồn tại trên thị trường hay chưa. So even though your ideas is a very fantastic idea, but if somebody already has some products or services in the market, then your idea may not be that good. Ví dụ như là kể cả khi mình nghĩ là ý tưởng của mình đã rất là tuyệt vời và hay rồi, nhưng mà nếu như mà trên thị trường đã có rất là nhiều cái doanh nghiệp có ý tưởng đó thì có thể là nó đã không tốt tới mức như vậy. So that's the first step, and the second step is, next slide. Second step is you need to differentiate these different ideas. So you need to prioritize different ideas. So the way you prioritize or rate your ideas is three things. Bước 2 là mình sẽ đánh giá những ý tưởng khác nhau của mình dựa trên 3 thuộc tính này. Thì mình sẽ ưu tiên mình có rất nhiều ý tưởng thì mình sẽ ưu tiên những cái ý tưởng nào là ưu tiên trên hết dựa trên những cái thang điểm của 3 cái tiêu chí này. So the first thing the rate your different idea is against investment cost. How much money your ideas requires. So for example, this is an example.
you put the scale from 1 to 10, and the 10 means the least cost, and 1 means most cost. So you put the idea into between these 1 to 10 scales. Yeah. Ví dụ yếu tố đầu tiên mình hãy xem xét là về chi phí đầu tư, xếp hạng những cái ý tưởng của mình, đánh điểm dựa trên chi phí đầu tư. Ví dụ như chi phí đầu tư, cái ý tưởng mà nó đòi hỏi cái chi phí đầu tư lớn nhất mình xếp hạng là số 1, điểm số 1. Còn những chi phí, những cái ý tưởng mà nó chi phí thấp nhất mình xếp hạng là số 10. So 10 is good and 1 is bad. Và thường 10 chi phí đầu tư mà ở điểm 10 là tốt nhất, còn 1 là xấu nhất, tại vì nó tốn nhiều tiền nhất. And the second thing is, the second factor to rate is depends on your personal interest. Yeah. Và cái yếu tố thứ hai đó là dựa trên cái sở thích cá nhân của bạn. So if you are very passionate and very excited about that idea, then you give a 10. If you are not interested in that idea at all, you do not interested in, then you put the 1. Yeah. Ví dụ như bạn rất là hào hứng và rất là đam mê về ý tưởng đó, vô cùng hào hứng, thì mình sẽ đặt cái ví dụ là ý tưởng đó là điểm số 10, từ thang 1 đến 10. Và nếu như mà không quá đam mê, cũng không quá gọi là tâm đắc với nó, thì có thể điểm 1, điểm 2, điểm 3. And the last item is scale them depends on the potential profit, 1 to 10. So if you think your idea can generate $500,000, then you put the 10. This is just a number I picked. So depends on your figures. You put the scaling from 1 to 10. Yeah. Okay. Và thứ ba là đánh giá cái ý tưởng kinh doanh đó dựa trên cái tiềm năng lợi nhuận từ thang điểm 1 đến 10. Ví dụ như ý tưởng kinh doanh đó nó sẽ mang lại lợi nhuận tiềm năng cao nhất thì nó điểm số 10. Ví dụ như là 500.000 đô một năm, hay là tiềm năng lợi nhuận thấp nhất thì đó là số 1. So if you have only one idea, then that's it. But if you have 10 different ideas, then you put these scalings into these different ideas, then just to pick the highest, just to pick 3 from the highest total score. Yeah. Thì nếu như mà mình chỉ có một ý tưởng thì cũng không cần phải thực hiện cái bước này làm gì, nhưng mà nếu như mình có 2 hay 3 ý tưởng thì hãy xét dựa trên những cái ý tưởng này trên cái thang điểm từ 1 đến 10 này để mà chọn ra được một cái ý tưởng mà nó tốt nhất. This is not scientific method. It's just to give you the simple way of evaluating your business ideas. Yeah. Và này nó không có dựa trên một cái cách thức tính toán phức tạp thế, nó chỉ là một cái cách thức để mình lượng giá được những cái ý tưởng kinh doanh của mình. Okay, next please. And the third step is forecast your revenues and your expenses for the top 3 ideas that you selected it, and then compare each ideas, compare it. Yeah. Và cái bước 3 đó là mình sẽ dự báo doanh thu và chi phí cho những cái ý tưởng hàng đầu của mình và so sánh giữa các ý tưởng với nhau. So easiest way to comparing this revenue and expenses of each of your ideas is creating a simple the Excel spreadsheet. Và cách đơn giản nhất mình có thể so sánh giữa các doanh thu và chi phí của ý tưởng đó là tạo một cái bảng tính Excel đơn giản. So best idea will be generating highest revenue with the lowest expense. Và cái ý tưởng tốt nhất nó sẽ có tiêu chí là tạo ra được cái doanh thu lớn nhất với cái chi phí thấp nhất. So once you evaluate each different ideas, then next step is you get the feedback from your families or friends, or even from potential customers. Oh, sorry, I missed one of the key points. Can you repeat it again? Okay, once you get
evaluation of these different ideas, then you need to get the feedback from your families and friends, and even from potential customers. Và khi mà mình đã có được cái sự so sánh về lượng giá giữa các cái doanh thu và chi phí của các ý tưởng này rồi, thì hãy đưa cho bạn bè và gia đình xung quanh phản hồi, và thậm chí là những khách hàng tiềm năng để họ đánh giá phản hồi. Okay, the next slide. The way you need get some feedback from your potential customer is getting these surveys from answers from the potential customers. Like you need to identify your target customers by asking these kind of questions. And then also you need to assess your market and pricing by asking these questions. Và cách mà mình có thể lấy được cái phản hồi và đánh giá từ khách hàng tiềm năng đó là phải đặt những cái câu hỏi này, ví dụ cho khách hàng tiềm năng của mình, ví dụ như là những cái câu hỏi về xác định mục tiêu khách hàng và những câu hỏi về đánh giá thị trường và giá cả. So basically, you need the answers or the feedback from different groups and different segments. Vậy thì lý tưởng nhất là bạn có được cái câu trả lời và phản hồi từ những cái nhóm người khác nhau và những cái phân khúc khác nhau. Okay, next please. And once you get all these surveys from your potential customers or even your family members, then you need to examine your ideas one more time by ranking each ideas again. Sau khi bạn đã có những cái câu trả lời phản hồi từ khách hàng tiềm năng hay là gia đình bạn bè, thì hãy xem xét lại một cách tổng quan những cái ý tưởng này dựa trên những cái thứ hạng mà mình đã đánh giá. So once you ranked your ideas, then you need to put that idea into the actual customer testing. Và khi bạn đã có được cái thứ hạng cho những cái ý tưởng khác nhau đó, thì hãy mang cái ý tưởng đó đi thử nghiệm đối với khách hàng của mình. So if your idea is developing a product, then you need to develop a prototype. Ví dụ như nếu mà cái ý tưởng đó của bạn là để phát triển một cái sản phẩm, thì hãy phát triển ra thử tạo ra một cái sản phẩm mẫu ban đầu. And if your business idea is creating the services, then you need to test that idea directly to the potential customers. Nếu ý tưởng của bạn là một cái dịch vụ, thì hãy thử nghiệm cái dịch vụ đó với khách hàng tiềm năng của mình luôn. Next, please. These are the examples and how you can test your ideas. If your idea is a product, then you need to select a couple of techniques and a method to test your products. Ví dụ như nếu đây là những cái cách về ví dụ để mà làm thế nào để kiểm tra được cái ý tưởng về sản phẩm hay dịch vụ của mình. Ví dụ về sản phẩm thì đây là những cái cách mà để mình thử nghiệm cái sản phẩm đó. There is many ways that you can test your product prototypes. One of the method is using Kickstarter website. Có rất là nhiều cách để thử nghiệm cái sản phẩm ban đầu. Ví dụ như là một trong những cách đó là sử dụng một cái trang nó tên là Kickstarter để khởi động một cái dự án. Yeah, you can Google it, Kickstarter. Then you can actually put your ideas and put your prototype product into that website and to see
how the potential customers react. Even you can raise the funds. Cái mình có thể các bạn có thể lên Google search cái Kickstarter và bạn có thể đưa cái ý tưởng thử nghiệm của mình lên cái trang đó và có thể xem được cái phản ứng của khách hàng như thế nào, thậm chí là gọi vốn từ cái trang đó. So in this slide, I introduced to you a different way of testing your prototype products. Và trong cái slide tôi đã giới thiệu những cách khác nhau để mà thử nghiệm cái sản phẩm của bạn. Next, please. If your ideas is creating and providing services, then you need to actually create some kind of web pages to introduce your services to the potential customers. Ví dụ như nếu sản phẩm của bạn là một cái dịch vụ thì cách thử nghiệm có thể bắt đầu một cái trang web để mà giới thiệu cái dịch vụ của mình, ra mắt cái dịch vụ của mình. Or you can use a traditional way to market or introduce your services by calling and emailing to the potential customers. Hay như bạn có thể sử dụng những cái cách truyền thống như là gọi hay là gửi mail cho khách hàng tiềm năng. Okay, so there are many different ways you can test the services to the potential customers. Thì có rất là nhiều cách khác nhau để bạn có thể thử nghiệm sản phẩm và dịch vụ của bạn cho khách hàng đối với khách hàng. So once you complete all these processes, validating your ideas and the testing your ideas directly to the potential customers, then you can now decide which idea is the best idea to launch your actual business. Yeah. Và sau khi bạn đã thực hiện cái cách như vậy để mà kiểm tra thử nghiệm cái ý tưởng của mình, thì bạn từ đó bạn sẽ xác định được đâu là cái ý tưởng sau cùng mình sẽ triển khai dựa trên những cái phản ứng tốt nhất của khách hàng. Okay, next please. Okay, this is the same pictures I showed you before, and the right hand side there is the background of business as a mission in China. I explained it in the previous slides. When you start your ET business, you need to develop two things. One is, what was it? What are you asking? Sorry. Okay. Okay. You mean the mission and the business? Yeah, that's right. Yeah, that was I was asking. Okay, sorry. Thì để muốn nhắc lại, ví dụ là về khi mình nói về cái doanh nghiệp BM thì có hai cái khía cạnh mà chúng ta từng nhắc tới, là mọi người có nhớ là khía cạnh gì không ạ? I think everybody is sleeping. Nhưng mình nhớ hai cái khía cạnh của doanh nghiệp BM là gì, mình hãy mở loa lên để nói cho ông biết. Yeah. So what was the first step when you are trying to start the ET business? What was the very first step to do? Yeah. Khi mà bắt đầu một cái doanh nghiệp BM thì cái bước đầu tiên mình phải làm cho bắt đầu doanh nghiệp là gì? Dạ. Khai bật loa lên để nói. Xác định purpose. So let's see, where was it? Để ông nói cái. Yeah, the ET planning process
in the ET planning process, the very first thing you need to do is to develop strategic country analysis, right? Yes. Quốc gia. So if you want to start your business in Vietnam, then you need to analyze the areas you need to start. Yeah. Ví dụ ví dụ như cái điều đầu tiên khi nói về trong cái chu trình bắt đầu doanh nghiệp lên kế hoạch lập kế hoạch doanh nghiệp BEM thì đó là nghiên cứu về cái quốc gia chiến lược. Ví dụ như các bạn muốn làm một cái kinh doanh như một sứ mệnh đó ở tại Việt Nam thì mình sẽ nghiên cứu kỹ về cái thị trường Việt Nam. And if you go to other countries, then you need to develop some kind of analysis report on that country. Yeah. Ví dụ như bạn muốn lớn sang một cái đất nước làm kinh doanh một đất nước khác thì bạn cần phải có những cái nghiên cứu tương ứng ở đất nước đó. So this background factors for the business as a mission in China. These are the things that I just showed you a very simple example. These are the things that you need to do when you start your business in different areas of our countries. Ví dụ trong cái slide này là những cái bối cảnh của kinh doanh ở Trung Quốc. Đó thì đây là những cái yếu tố mà mình sẽ xem xét khi mà bắt đầu kinh doanh tại một đất nước. So you need to know very well in that area where you plan to start your business, how much population that area has, and what kind of economic conditions that they're going to have. All these things that you need to analyze before you start the business. Yeah. Về những yếu tố như là về cái điều kiện kinh tế ở đất nước của họ là gì, hay là nói chung là những cái thông tin về thị trường, rất là những yếu tố mình sẽ xem xét rất là kỹ để mà yếu tố để thành công một cái doanh nghiệp. And then you can come up with the business analysis like this. Depends on your business. Yeah. Và sau đó mình sẽ có ra một cái phân tích kinh doanh giống như cái này, dựa trên tùy theo cái doanh nghiệp của mình. So in the grand scale, in China case, in China, the best type of the mission-oriented business will be cafe or cafe related sales product, or trading or export companies, or large scale manufacturing and education centers. All these are the good business area to start. Yeah, ví dụ như đối với thị trường của Trung Quốc thì đây là những cái lĩnh vực mà rất là tiềm năng và rất là mạnh để kinh doanh, để mà khởi đầu kinh doanh, ví dụ như là cà phê hay là quán cà phê, những cái công ty về thương mại và xuất khẩu. So this gives you an example how you start your plans. Yeah. Vì đây là cho chúng ta những cái ví dụ làm thế nào để bắt đầu cái kế hoạch của mình. Okay, next slide. And Okay, next few slides, I will show you some case studies. This is an actual business, the coffee shop called Lightning Coffee, and it was started at 2008 in China, which was owned by a missionary couple. Can you can I have 1 minute so I can switch to the next slide? Okay. I have the Vietnamese for this slide. Sorry.
Okay. Yeah. You got it? Yes. Okay, fine. So this is a coffee shop case study. The Lightning Coffee is an actual business which was started by a missionary couple in China in 2008. Yeah. Và đây là một cái nghiên cứu, một cái case study về một cái quán cà phê Lightning của một cái cặp vợ chồng giáo sĩ. Họ đã bắt. And when they started the business, and there was a very little demand for coffee, so it was a risky operation as a business. Yeah. Và khi mà họ bắt đầu cái kinh doanh cà phê này thì đó là thời điểm khi đó thị trường có rất là ít nhu cầu cho cái cà phê này, thì nó là một cái kinh doanh khá là rủi ro thời điểm đó. But the business was very successful. So probably within a year they opened the business. They need to close down the business because they need more spaces. So they remodeled to add the second floor. Yeah. Và nhưng mà cái câu chuyện của quán cà phê thì khá là thành công, vì chỉ sau 1 năm sau đó hoạt động thì họ đã phải đóng cửa để mà sửa sang lại và mở rộng ra thêm tầng để mà có nhiều chỗ cho khách hơn. This is the next bullet point is a very important factor how they build their business. Even though they didn't do market research in the beginning, but during this remodeling period, they performed some demographics study and cost analysis and competition analysis and product sales ratio analysis. They did all these market analysis during this period. Yeah. Và một cái đồng ý là một tiếp theo rất là quan trọng, bởi vì ngay từ ban đầu thì họ không có những cái nghiên cứu về thị trường, nhưng mà trong thời gian tái cấu trúc lại cái kinh doanh của mình thì họ đã thực hiện những nghiên cứu rất là kỹ về cái nhân khẩu học của khách hàng, những cái chi phí, và khảo sát những cái cạnh tranh hay là tỷ lệ bán sản phẩm. So they opened the shop again in February of 2010. Then their sales doubled. Yeah. Và trong tầm 3 tháng khi mà họ đã mở lại kinh doanh sau khi sửa chữa lại thì doanh số của họ đã tăng gấp đôi so với trước đó. So after they remodeled, year and a half later, the October 2011, they formed 50-50 partnerships between the director and the owner. Yeah. Và sau khoảng 1 năm sau khi tái kinh doanh lại thì họ đã có một cái mối quan hệ kinh doanh đối tác 50-50 được hình thành giữa giám đốc và chủ sở hữu hiện tại. And 1 year later, they expanded their business to Hong Kong. Yeah, và 1 năm sau đó nữa thì họ đã mở rộng kinh doanh sang Hồng Kông. Next, please. So what we can learn from this Lightning Coffee business case is they specialized in the very high quality products and the detail-oriented design process for their store. Và những cái yếu tố thành công mình phải rút ra được từ trường hợp của Lightning Cà Phê, đó là họ chuyên môn về một cái sản phẩm nhất định là sản phẩm chất lượng cao, và không gian thiết kế thì nó định hướng chi tiết. And their coffee makers, baristas, are the very highest trained baristas, and they have won the national competitions. So everybody loves their coffee.
Yeah. Và những cái người mà pha chế của họ là những cái barista được đào tạo cao nhất và giành những giải thưởng chiến thắng trên các cuộc thi quốc gia, thì các khách hàng ở Trung Quốc thì vô cùng yêu mến những cái sản phẩm ở phút cuối của họ. Another important factors we need to learn from this business is the Lightning Coffee is working in connection with the mission training schools. Một cái yếu tố quan trọng mình có học được từ cái câu chuyện của Lightning Cafe là họ hợp tác với một môi trường đào tạo truyền giáo. And mission training is provided for their Christian staff working in their coffee store, and also the student in the training school can find employment in the coffee shop. So actually, this business has an impact on that area and the people. Yeah. Và cái Lightning Coffee họ huấn luyện truyền giáo cho các nhân viên cơ đốc làm việc tại Lightning Coffee, và sinh viên đào tạo trong trường của họ thì có thể tìm được việc làm trong quán cà phê, thì họ vừa có tác động ảnh hưởng cho đến con người và cả lĩnh vực chuyên môn về cà phê. Next, please. We need to analyze how this business can be successful. So we can learn not only from the failures, but also we can learn from this success. Yeah. Và từ câu chuyện này mình có thể học hỏi từ mình không thể chỉ học hỏi từ thất bại, mình có thể học hỏi từ những cái yếu tố. So let's look at the owner's personal background. Nên mình hãy xem qua thử về cái nền tảng của ông chủ sở hữu này. First of all, owner very committed to the God's calling. Yeah. Đầu tiên đó là người chủ sở hữu này họ rất là cam kết đối với sự kêu gọi của Chúa. So when he was studying the perspectives of the World Christian Movement course, he developed the strategic country analysis on China. Yeah. Và khi ông chủ sở hữu này, khi mà ông nghiên cứu về khóa học và quan điểm của các làn sóng cơ đốc nhân trên thế giới, thì ông đã thực hiện cái nghiên cứu về nghiên cứu chiến lược về quốc gia, về đất nước, đó là tại Trung Quốc. So while he was attending that the seminar, he met his ministry partners. Yeah. Và trong cái chương trình nghiên cứu đó thì ông đã gặp cái người đối tác tương lai của mình, người huấn luyện viên một này. Yeah, that ministry partner became the director of the business. Yeah. Và cái ông đối tác một vụ đó, ông đã trở thành giám đốc của cái kinh doanh Lightning đó. And eventually they separated the focuses between the director and the owner. And the owner focused on the business side of it. The director focuses on the missionary side of it. So these two people has a different functional roles. Yeah. Và cái điều quan trọng ở đây là người chủ sở hữu và giám đốc họ đã tách biệt hai cái vai trò của họ trong doanh nghiệp. Ông chủ sở hữu thì ông sẽ tập trung vào cái mảng kinh doanh mang lại lợi nhuận cho doanh nghiệp, và ông giám đốc thì ông sẽ tập này có hai cái vai trò riêng biệt trong doanh nghiệp đó. So the owners has a face commitment into the business. So that's their background. Yeah. Và chính chủ sở hữu này thì ông có một cái sự cam kết về niềm tin trong đối với doanh nghiệp của mình, thì đó là cái bối cảnh của cái bối cảnh của ông. Next, please. So I mentioned that I explained it to start the ET business. You need two different skills. One is missionary leadership skills, and the other one is business skills. So
in this case, the owners and the director partners has a missionary leadership skills. But what about the business skills? Ngay từ đầu tôi đã nói về để mà thực hiện cái doanh nghiệp PM này thì đã có hai cái kỹ năng chính mà cần có. Thứ nhất là về kỹ năng quản lý một vụ hay là lãnh đạo một vụ. Thứ hai là về kỹ năng kinh doanh. Thì cái về kỹ năng mà lãnh đạo một vụ thì ông giám đốc ông đã đảm nhận vai trò này. Thì còn về cái mảng kỹ năng kinh doanh thì sao? So let's look at the owner's professional background, whether he has business skills or not. Dạ, mình hãy cùng xem thử cái nền tảng về chuyên môn của ông chủ sở hữu, xem ông có những cái kỹ năng về kinh doanh hay không. The owner doesn't have a formal business training, but he has experiences leading many types of businesses. So he is an entrepreneur. Yeah. Mà mặc dù là ông chủ sở hữu ông không được đào tạo kinh doanh một cách chính thức hay bài bản, nhưng ông là một doanh nhân có kinh nghiệm dẫn đầu nhiều loại hình kinh doanh, cho nên ông giống như là một doanh nhân về mở rộng kinh doanh điển hình. So before he started this coffee shop, he got the training as a roaster, barista, and the coffee farm manager. So he got the business skills before he started the coffee shop. Yeah. Và trước khi mà ông khởi nghiệp cái doanh nghiệp Lightning đó thì ông đã có huấn luyện về kiến thức của tất cả khía cạnh liên quan tới cà phê, từ nông nghiệp trồng trọt cho đến khai thác và đào tạo như một người rang xay barista cho đến là quản lý trang trại cà phê. Thì trước khi mà ông bắt đầu doanh nghiệp thì ông đã biết tất cả những cái khía cạnh của kinh doanh cà phê này. So even he get the Q grader certification. I don't know what that is, but that Q grader certification is the world's highest level of certification as a coffee cupper. Yeah. Và ông chủ sở hữu cũng có chứng nhận về Q grader, là chứng nhận cao cấp nhất trên thế giới liên quan tới lĩnh vực cà phê. Yeah, that's a top level. So he got the every qualification as a business leader. Thì đó là cái bối cảnh của ông, nó có gần như là tất cả những cái chứng nhận liên quan tới ví dụ là lãnh đạo về kinh doanh. He even speaks 3 languages: English, Chinese, and Spanish. Ông còn nói 3 thứ tiếng. Nói là tiếng Anh, tiếng Trung và tiếng Tây Ban Nha. So for this business, owners has both leadership, spiritual have business leadership skills. So this should be a very successful business. Yeah. Vậy thì dựa trên câu chuyện của doanh nghiệp này thì mình thấy là họ có cả kỹ năng về lãnh đạo một vụ, lãnh đạo thuộc linh, và kỹ năng về lãnh đạo về kỹ năng chuyên môn kinh doanh. Thì rõ ràng đây là một cái câu chuyện về doanh nghiệp rất là thành công. Next slide. This shows you some major issues facing the ET entrepreneurs in China. You can read through. Probably different country has different issues to deal with, and I think even in Vietnam, in different parts of Vietnam may have a different kind of issues you need to deal with. So before you start the business, you need to sort these things out. Yeah. Và đối với cái doanh nhân ET ở Trung Quốc thì họ phải đối diện với những cái vấn đề chính, thì mỗi đất nước sẽ có những cái vấn đề khác nhau. Thì ngay cả Việt Nam cũng có những vấn đề về nhiều vùng miền, nó cũng có những cái vấn đề khác nhau, thì bạn cần phải nghiên cứu rất kỹ lưỡng về những vấn đề mà mình có thể đối mặt đối với kiểu mô hình kinh doanh ET này. Yeah, when I visited Vietnam a couple of years ago, I saw very different cultures in Hanoi and in Ho Chi Minh City.
Tôi đã từng đến thăm Việt Nam một vài năm trước và chính tôi đã từng thấy sự khác biệt giữa văn hóa của cả Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, sự khác biệt giữa hai cái vùng miền. Okay, so you need to resolve these kind of challenges before you start Và mình cần và chúng ta cần phải gọi là hiểu được những cái vấn đề này và giải quyết được những vấn đề này trước khi mình bắt đầu. Okay. Next two slides will summarize what we have covered so far and how to get the ideas. And you need to look for some problems and probably the problems you have yourself. Yeah. Và cái slide này mình sẽ tóm tắt lại những cái mình nói, nhất là về làm thế nào để có được những cái ý tưởng, tìm những cái vấn đề hay là những cái điều nhất mà mình cá nhân mình có. And the very best startup ideas probably have three common things. Yeah. Và những cái ý tưởng khởi nghiệp thường có 3 cái điểm chung. The first thing is probably the idea is something the founders themselves want to do. Yeah. Thứ nhất là về ý tưởng, đó là ý tưởng mà người sáng lập họ thực sự muốn làm. And second thing is the idea can be built by the founders. Và chính ý tưởng đó có thể được xây dựng và thực hiện bởi người sáng lập. And the third common thing is a few others realize are worth doing. Và điều thứ ba là người khác nhận thấy được đó là cái điều đáng để làm. And this is a very important thing. The most common mistake the startup make is to solve problems no one has. Yeah. Cái ý thứ ba là cái ý mình phổ biến nhất và nó quan trọng nhất, đó là các lỗi phổ biến nhất mà công ty khởi nghiệp bắt phải là giải quyết vấn đề mà không ai mắc. So you need to get some ideas to solve problems everyone has. Yeah. Vậy thì chúng ta cần phải có những ý tưởng mà giải quyết cho được những vấn đề mà người ta có. And when you trying to start your business, ask yourself first, who wants this kind of idea right now? Who wants it? Yeah. Khi mà có nghĩ ra một cái ý tưởng kinh doanh, hãy đặt câu hỏi là ai là người muốn cái điều này ngay bây giờ. So if you cannot answer to that question, then the idea may be a bad idea. Yeah. Thì nếu bạn có thể trả lời được câu hỏi đó, thì bạn có thể xác thực được đó là ý tưởng hay hay là ý tưởng dở. Next slide. So if you want to start your business, then you need to look to the future. Yeah. Và cách để mà khi bạn muốn bắt đầu một cái doanh nghiệp của mình, hãy nhìn về tương lai. You always need to build something everybody needs in the future, and you're trying to find what's missing within your current boundaries. Và cái điều bạn muốn đó là nghĩ ra được những cái gì mà người ta vẫn còn đang thiếu sót trong cuộc sống. So the Harvard Business School professor said, the startup is like a chess. Yeah. Giống như ông tiến sĩ ở trường kinh doanh Harvard, ông đã nói là giống như hồi nãy mình có nghe, đó là hãy bắt đầu như một cái ván cờ. So you need to look at least 4-5 steps ahead. Nên mình cần phải nghĩ trước 4-5 bước trước, nghĩ luôn trước 4-5 bước. So that's what this live in the future means. Yeah. You need to look 4-5 steps ahead.
Đó là ý nghĩa cho cái chữ là sống trong tương lai, đó là nhìn trước 4-5 bước về tương lai. So if you have an idea, then don't start right away. You need to validate your idea all the time. Vậy thì nếu như bạn có ý tưởng thì đừng hãy bắt đầu ngay, nhưng hãy xác thực ý tưởng của mình trước. So if you have a right background and the right experiences and right expertise, then you can validate that idea very easily. Yeah. Và nếu bạn có cái nền tảng đúng, cái kinh nghiệm và chuyên môn đúng, ý tưởng đúng, thì bạn có thể bắt đầu thực hiện cái ý tưởng đó. Okay, I think we come to the end of this session, and I will end this session by quoting this guy, Lee Iacocca. Next slide, please. Everybody probably knows Chrysler, the company, the car manufacturer, Chrysler. This guy, Lee Iacocca, he actually invented it. The minivan. You can have a brilliant idea, but if you cannot get them across, your ideas won't get you anywhere. Yeah. So you need to choose what this Lee Iacocca said. Thì ông Lee Iacocca này, đây là người đã sáng tạo ra cái chiếc xe tải xe bán tải nhỏ minivan. Thì người này có câu nói là bạn có thể có những ý tưởng tuyệt vời, nhưng nếu bạn không thể hiểu được hay là làm nó rõ ra được thì ý tưởng của bạn sẽ không đưa bạn đến đâu cả. So like I showed you in the previous slide, the cartoon Flying Bicycle. Yeah. And if you have that brilliant ideas, but if you cannot buy into anybody's, then the flying bicycle is not go anywhere. Yeah. Như cái hình hoạt họa trước mà tôi đã minh họa, một cái chiếc xe đạp biết bay, nếu mà không thể bán được ý tưởng đó cho bất kỳ ai hết thì cái chiếc xe đó chả đi đến đâu hết. Okay, so today I just introduced to you a brief overview of what the ET business is and what that ET business planning looks like, and what the business plan components looks like, and how you generate the idea and validating that ideas. So today's topic is a very easy topic. So we can quickly go over those topics. But from next sessions, it may not that. The topics may cover some academical stuff, but it is necessary to introduce you to those principles and processes to start your own business. Yeah. Thì chúng ta đã kết thúc cái phần học hôm nay, thì tôi đã giới thiệu cho mọi người về giới thiệu qua để mọi người hiểu về cái doanh nghiệp ET là gì, và những cái chu trình lập kế hoạch kinh doanh ET, và cũng như là những cái cấu phần của một cái kế hoạch kinh doanh, và sau cùng là cách phát triển những cái ý tưởng và xác thực những ý tưởng đó. Thì những cái nội dung chúng ta học hôm nay là những ý tưởng ban đầu rất là cơ bản, thì bắt đầu từ những tuần sau nó sẽ bắt đầu nâng cấp lên một xíu, và sẽ có những cái nội dung học thuật liên quan đến mang tính học thuật, nhưng mà sẽ rất là cần thiết để mà giới thiệu cho mọi người, để mọi người có thể ứng dụng và hiểu sâu hơn về cái chủ đề của mình. So any questions so far for today's topics? Dạ, và thì sau cái chủ đề hôm nay thì mọi người, mình có ai có câu hỏi gì không, mọi người có thể bật loa lên để mà đặt câu hỏi cho ông ngay bây giờ.
No questions at all? Great. I have a question. Okay. Yeah, about the brainstorm and ideas. Mm-hmm. I have already read the book Lean On Startup, Mm-hmm. and I think that way is quite matched with myself, because I always start the idea right time, and I failed, and people will help me to improve that one, and I will keep improve that ideas. I think that is better way for me. Mm-hmm. And so my question is, in business, if I do everything quickly, and after that I improve and keep going, is that the right way, or do you have any advice for me? Oh, there is Ý dịch cho anh ấy. yeah, there is no right and wrong ways. If you do the lean startup way, you can do it, and the lean startup is one of the method, since the Silicon Valley startups doesn't need too much of a time to go through a traditional way of starting the business. That's where the lean startup came in. So you can either use that lean startup process, or you can use a traditional startup process. But at the same time, you can mix these two different startup process as well. So there is no right or wrong way. Yeah. It depends on how you manage the process. Yeah. Okay. Cảm ơn câu hỏi của anh Tài. Thì anh Tài có câu hỏi là cái cách anh Tài đã từng đọc một cuốn sách là Lean Startup, thì cái cách của anh là anh cứ thực hiện làm nó, và khi mà anh sai thì anh cứ cải thiện nó trên cái quá trình đó, thì tiến độ của nó khá là nhanh so với cách lập kế hoạch kinh doanh truyền thống mình đang học. Thì ông trả lời là ông trả lời là không có cái cách khởi nghiệp hay là kế hoạch kinh doanh nào đúng hay sai hết. Thì cái cách Lean Startup đó đến từ cái Silicon Valley, thì đó là tùy nó không có cách nào hết, mà tùy mình sử dụng cách nào, và còn thậm chí là mình có thể kết hợp cả hai cách, đó là tùy vào cái lựa chọn của mình. Yeah. But the one important thing you need to consider is whatever method you use, either a lean startup way or the traditional way or the combination of both of them. Whatever the way you employ, you need to develop a business plan. Yeah. Và cái điều quan trọng mình cần nhớ là dù mình lựa chọn cái cách thức khởi nghiệp nào, dù là cách theo kiểu lean, lại cần có một kế hoạch kinh doanh, đều cần có một kế hoạch kinh doanh. So without the business plan, your business is going to the mountains. Yeah. Và nếu như không có một cái kế hoạch kinh doanh để mà chốt lại tất cả mọi thứ thì nó kiểu như cái ý tưởng hay kế hoạch đó kiểu nó lên núi. Again, Okay, 감사합니다. I'm gonna emphasize one more time. Without the business plan, to start your business is riding the flying bicycle with the blindfolded. Yeah. That risky. Yeah. Và nếu mà không có kế hoạch kinh doanh thì giống như cái việc mà đi một chiếc xe đạp biết bay mà bịt mắt mình vậy, thì nó khá là rủi ro, rất là rủi ro. And the whole idea of doing this seminar is provide you and equip you guys a capability to develop the business plan by yourself. Yeah. Và mục đích của cái buổi hội thảo này đó là chính giúp cho bạn có được cái khả năng và cái năng lực để mà tự viết được một cái kế hoạch kinh doanh bài bản và hoàn chỉnh.
So in the beginning, probably somebody think, what the heck, we need to develop the business plan. Why not we just start the business right away? That's very dangerous. Dạ. Và nếu ví dụ có một ý nghĩa là tại sao mình phải có một kế hoạch kinh doanh mà không bắt đầu ngay lập tức, thì đó là một trong những cái tư tưởng suy nghĩ rất là nguy hiểm. So even though you start a very small mom and pop business, you still need to know your market and your customers and your competitors and yourself. Yeah. Và thậm chí là nếu bạn bắt đầu một cái kinh doanh rất là nhỏ, quy mô rất là bé, thì bạn vẫn cần phải biết thị trường của mình, biết đối thủ của mình, biết cả khách hàng của mình và biết chính mình. So the process of knowing yourself and market and the potential customer is building a business plan, developing a business plan. Yeah, và that's a process. Và chung quy lại là để cái quy trình mà biết mình, biết thị trường, biết khách hàng thì nó đều qua cái việc bằng cách là qua việc là lập kế hoạch kinh doanh. Yeah. Any other questions? Yeah. Chúng ta còn câu hỏi gì khác không ạ? Anh có một câu hỏi bên ET là hiện nay anh biết là bên ET có hỗ trợ cho nhiều nơi, nhiều tổ chức, nhiều nước, thì anh đang làm việc bên trên các cái vùng dân tộc về vấn đề nông nghiệp, thì bên ET có những cái mô hình hay là có những cái kế hoạch về liên quan đến nông nghiệp mà có sẵn để cho anh tham khảo không? Okay, yeah. Anh tên là Hiếu. Yeah. Henry. We have one question from Mr. Hiếu. He is working with the ethnic community in the countryside and high mountains in the business model relating to agriculture area. So and he knows that ET Forum is working with a lot of organizations and businesses. So do you have any sample of the business model that relate to the agriculture area? So he can take it as a reference. Yeah, related to agriculture for people from high mountain. Yeah, to help the business like. I don't have the samples or examples of agriculture, but I just introduce you to the failure case, Haiti Coffee Farm. That's the in a way coffee farm is agriculture related, and I think that's I think slide 13 or 12 or 13. The coffee farm in Haiti. Yeah, that's one of the sample. Yes. But I don't have direct relevant to the agriculture model. Yeah. Do you think you would have any expert in that area, so maybe you can help him with that? Yeah, we'll try to find the experts. I think the Professor Lim may help you in that area as well. But yeah, we will try to find some experts to trying to help you. Yeah. Thì ông nói là ông hiện giờ ông không có một cái gọi là những cái doanh nghiệp hay là gì đó liên quan tới gọi là nông nghiệp như là mình muốn, nhưng mà ông chỉ có một cái ví dụ về cái thất bại trong kinh doanh về cà phê ở Haiti để mình có nói, thì giờ không có một cái liên quan đó, thì mình tạm thời là có cái case này thôi. Và em có hỏi là ông có những cái chuyên gia nào có thể giúp lĩnh vực nông nghiệp không, thì ông nói là có thể là ông sẽ liên hệ với giáo sư Lim để mà tìm cho mình, connect cho mình những cái người mà có thể cố vấn cho mình được những cái lĩnh vực đó. Yeah. Okay. So what kind of agriculture is it? Dạ, là thể loại nông nghiệp gì anh? Mình cái loại nông nghiệp.
Hiện nay ấy thì vấn đề về nông nghiệp thì bọn anh làm thì không cần bọn anh làm tất cả vấn đề con vật đến cả cây trồng thì muốn quan trọng nhất là có một cái kế hoạch làm việc, đặc biệt là có những cái kế hoạch làm việc, có những kinh nghiệm về thói quen làm việc cho những người sắc tộc, bởi vì như ông nói là cái văn hóa ở những người sắc tộc với họ, những người vùng sâu vùng xa ấy, nó khá là đặc thù. Thế thì anh cần những cái cố vấn, một là về kỹ thuật về nông nghiệp đây nó bao gồm cả cây và con, không quan trọng là cụ thể con gì, thì họ cũng có chuyên gia gì thì anh sẽ làm việc về cái đấy, vì làm diện rất là rộng. Cái thứ hai nữa là về cái plan, kế hoạch làm sao mà triển khai được cái chương trình cho người vùng sông xa người ta hiểu, người ta có thể làm việc cái vấn đề hiểu những cái kinh nghiệm về văn hóa của người vùng sông xa. Yeah, he is supporting the ethnic community in both raising raising farming animals and also growing crops. So he's trying to find materials because it's very different for people in Highland and ethnic. They have a different culture. So he would like to find expert or some kind of like a positive working pattern for them to follow up and like be sustainable and consistent in their business. Yeah, in like while in like a problem, quite a big area and quite big scale for different family in the ethnic in Vietnam. Yeah. Okay. Unfortunately, I don't have a direct example or samples in that case. Yeah. Sorry about that. Yeah. Yeah. Thì tạm thời là ông chưa có những cái tài nguyên cái thông tin hay là những cái hỗ trợ liên quan trực tiếp tới cái lĩnh vực đó. Dạ. Cho nên là để xem nói chuyện Dr. Lim thì có thể là xem. Okay. Tayo. I would like to ask for your advice. Because when we start with the new ideas and we think that we can work on it individually, or maybe we can start first, but we can to invite one or two members to create a team that we can to go further with us first, or because when we think about regarding the topic that we generate and validate the idea, so during the process and when we finalize the best idea and that we can to go further to move forward, that we can to work on this idea. So I think that in some case in just only one people individual viewpoint, maybe we miss the or even we can to write validate about the scoring, right, the idea. For example, if we start with very new idea for start a business, as you're sharing about the Excel file, the scoring from the funding, the cost and the idea, but in some time we can to estimate or emerging about some costs that suddenly appear during when we work, and so it makes us maybe sometimes we fail in scoring the right score. Yeah, we validate the right score for each of the idea. So we think that we need to balance that, whether we create the small team first, that some people can work with us, or maybe just one or two people, and then we work together and apply some tool like brainstorming and firewire, something like this. So is it better for us, or maybe we can first start with only one, myself, or so? I would like to ask for your advice. Yeah. The more people working together and getting the feedback from the more people always better than working alone. I think the background. Anh tắt bên anh rồi đó. Tắt rồi, anh tắt. Anh tắt rồi đó. Cái là speaker và cả cái tiếng của cái. Anh rồi. Okay, Sister E, can you hear me?
yours the muted. So Okay, I hear you now. I hear you now. okay. So to answer to your question, always the more people give you feedback is better than working by yourself. Yeah. So even though the 2-3 people start in the beginning, and if those 2-3 people doesn't agree with the one idea and doesn't narrow down on the solution, still you need to work with the more people. That more people brings a better idea and the better result. Yeah. So if you have to definitely work by yourself, there is no choice. But if you have an option to work with other people's, then it's better to get other people's involved in that process. Yeah, thank you. Is that provide your answer? Yeah, I think Battling, he just out of a room. Now he come back already. This idea, Dr. Lim advised, I think that each of a city or province need to found the consultant team. Consultant team have at least 3 persons. One person have a very good planning. Yeah. One person of finance, so management. One person, another thing. I think that's the idea from Dr. Lim. I think the best idea so far. I think that we cannot work alone in the business transmission. We need to partnership. We need to work, teamwork. That's a challenges for Vietnamese so far. But Dr. Lim give that idea. Couple last week we discussed together. I think that's the best idea. Because in Ho Chi Minh or every province and every city need to have a small team, just 2 or 3 persons. That's the idea. I think we can develop that. Thank you, Dr. Koo and Ben. I think Dr. Lim, he asked more about that. Now he inside the room already. Dr. Lim, you can talk more about that. Thank you. Cái câu hỏi mình đó. Okay. Any other questions? I have one requirement to hear from your advices. I am having one question about like for what the ET do, that ET will have the advisory people and also for the financial support. But I need to ask if any, because my company is doing about the advertising and doing for the communication to help for client development. So if you have any advisor or any case that relate to this category. Is what? Any professor and any advisor that any case that I need to see this. That the advertising area? Yes, and advertising, and we do ATL and BTL above the line and below the line, and we have worked for over 4 years. This is our 5th year, and we have just went through for the end COVID, and a lot of things been happened. So now is the time we restructured and we reinforce for the company. So we also step into the new dimensions of understanding the new kind of insight of the market. So that's why I'm really looking for more advisory, how to expand the company. Okay. Yeah. Okay. We now we just started at that this ET forum, and we are building our network as well. Yeah. So we are trying to looking for some advisory board
and some resources, the diverse resources to cover different areas. So I think the Professor Lim and later on the Dr. An and Dr. Cho and myself probably to find some expertise to help you on that area. Yeah, thank you. But right now I don't have any advisors on my staff in that to help in that area. Yeah, hi. Okay, if not, then I will see you guys next week. And as I mentioned it in the beginning, if you don't familiar with the some of the terms I introduced in the beginning of this session, please be familiar with those terms, like very basic things in accounting, balance sheets and profit and loss statement, cash flow, and break-even analysis. Please study a little bit into those terminologies and get familiar with it. We don't have a time to explain in detail this, study a little bit and be familiar with it. And second thing I ask you, everybody, is to practice with that the business model canvas thing, and trying to develop your own version of a business plan, and the read as many times as you can those two sample business plan I gave you. Okay. Yeah. Then Yeah, right. I will see you everybody next Friday. Dạ.